Anh ta lập tức mắt đỏ hoe, nói, Khắc Cường, em không còn yêu anh nữa sao? Tôi khinh miệt mím môi. Người Hạ Khắc Cường từng yêu em đã chết rồi, chết vào lúc em ân ái hôn hít với tiểu trợ lý mà không bắt máy cuộc gọi của anh. Sau khi phát bệnh, tôi rút khỏi giới giải trí, ngoài đi khám bác sĩ tâm lý thì rất ít ra ngoài, những người bạn trước đây cũng dần dần mất liên lạc. Làm gì cũng chẳng còn hứng thú. Hôm đó tôi đột nhiên rất muốn gặp Liễu Như Yên, thế là sau bao lâu mới đến công ty. Khi đứng trước cửa văn phòng của Liễu Như Yên, thấy trợ lý đang nằm trên bàn làm việc. Trên ghế sofa đối diện, mặt tái nhợt. Liễu Như Yên đưa cho cậu ta một ly nước nóng, còn cúi người sờ trán cậu ta. Đã khó chịu như vậy, hay là tôi cho cậu nghỉ một ngày về nhà nghỉ ngơi? Cậu ta nhận lấy ly nước, lý lẽ hùng hồn. Trợ lý để sếp làm việc một mình lẻ loi thì không phải trợ lý tốt. Liễu Như Yên hơi nâng cằm, nói, vậy thì vào phòng nghỉ trong kia của tôi mà nằm một lát. Tiểu trợ lý mím môi, nửa đùa nửa thật, sao có thể chứ, sư tỷ giờ là phụ nữ có chồng rồi. Tôi phải tránh điều tiếng. Liễu Như Yên bật cười khẽ, bất lực lắc đầu, sau đó vừa ngẩng đầu lên liền thấy tôi đang đứng trước cửa. Nụ cười nơi khóe môi anh ta khựng lại đôi chút, tôi cũng có phần sững người. Tôi vẫn đang nghĩ về nụ cười vừa rồi của Liễu Như Yên với trợ lý. Sau khi phát bệnh, tôi phản ứng rất chậm, giờ nghĩ lại, hình như sau khi tôi bị bệnh, anh ấy đã rất lâu rồi không cười thoải mái như vậy. Tôi chỉ ngẩn ra, anh ta đã khôi phục nét mặt như thường ngày, bước đến chỗ tôi. A Cường, sao anh lại tới đây? Anh ta định nắm tay tôi, anh ta muốn nắm tay tôi. Tôi theo phản xạ hơi rụt lại một chút. Tay của Liễu Như Yên khựng lại giữa không trung. Sư huynh, anh bất ngờ đến kiểm tra sao? Tiểu trợ lý cầm ly nước nóng mà Liễu Như Yên đưa, đi đến đứng cạnh Liễu Như Yên, cười toe toét, đưa tay ra với tôi. Tôi tên là Kỷ Bá Đạt, cũng tốt nghiệp từ Đại học Hướng Đại, không biết sư huynh còn nhớ tôi không? Kỷ Bá Đạt. Tôi nhìn thẳng vào mặt cậu ta, vài giây sau mới nhớ ra. Đây không phải lần đầu tôi gặp cậu ta từng là học đệ cùng trường và cùng chuyên ngành với Liễu Như Yên. Khi vừa nhập học năm nhất, cậu ta đã nhất kiến trung tình với Liễu Như Yên. Cậu ta nhiệt tình, hoạt bát, giống như một mặt trời nhỏ, làm việc vội vàng vội vã, ngay lập tức bắt đầu theo đuổi mãnh liệt. Khi đó tôi đã bước chân vào giới giải trí, tuy đang trong thời kỳ yêu đương nồng nhiệt với Liễu Như Yên, nhưng không thể lúc nào cũng ở bên anh ấy. Tuy vậy, anh ấy phải cắt đứt hoàn toàn mọi mối quan hệ khác giới có thể ảnh hưởng đến chúng tôi. Vì vậy anh ấy chỉ nói mình đã có bạn trai, hoàn toàn dửng dưng trước sự theo đuổi của cậu ta. Cậu ta đương nhiên không tin, chưa từng gặp bạn trai kia thì chẳng khác gì bạn trai kiểu SCH. Cậu ta cho rằng đó chỉ là cái cớ để Liễu Như Yên từ chối, cho đến khi tôi quay lại trường sau khi quay phim xong, cậu ta mới biết đó là thật. Tôi nhớ lúc đó cậu ta rất thất vọng, trong mắt còn ngấn lệ, nhìn tôi một cái đầy đáng thương. Cậu ta hỏi, sư huynh, vậy em có thể xin liên lạc của anh ấy không? Tình yêu không có thì thôi, nhưng việc học thì nhất định phải cố gắng. Chưa kịp đợi tôi phản ứng, cậu ta lại quay sang nài nỉ Liễu Như Yên, sư tỷ, theo đuổi không được thì cho em một cơ hội, được làm bạn học bình thường có được không? Chúng ta cùng chuyên ngành. Sau này em gặp khó khăn trong học tập, còn phải nhờ đến sự giúp đỡ của anh nữa mà. Cậu ta nói nghe rất chân thành, nhưng khi đó, Liễu Như Yên đã trả lời thế nào? Anh ấy nói, xin lỗi, không cần thiết. Chuyện học hành cậu có thể trực tiếp hỏi giáo sư. Phải nói rằng khi đó tôi rất vui. Anh đứng bên cạnh tôi, cho tôi cảm giác an toàn đủ đầy. Giờ đây, bao năm đã trôi qua, Kỷ Bá Đạt vẫn giữ nguyên tính cách khi xưa, như mặt trời tỏa sáng sưởi ấm mọi người. Còn tôi dường như đã đánh mất hết niềm vui trong cuộc sống, như hố đen nuốt trọn mọi ánh sáng xung quanh. Liễu Như Yên vẫn cho Kỷ Bá Đạt nghỉ nửa ngày, bảo cậu ta về nhà nghỉ ngơi. Cả buổi chiều, tôi ngồi trong văn phòng Liễu Như Yên chờ anh tan làm. Anh họp hành. Tôi nhìn Kỷ Bá Đạt và ly nước nóng còn lại một nửa trên bàn trà. Tan làm, tôi ngồi vào ghế phụ bên cạnh Liễu Như Yên. Khi anh cúi người giúp tôi thắt dây an toàn, tôi thấy một món đồ trang trí nhỏ trước xe, là một chú thỏ trắng xinh xắn đáng yêu, hoàn toàn không giống tính cách lạnh nhạt của Liễu Như Yên, sẽ chủ động đặt thứ gì đó dễ thương trước mắt. Chú thỏ nhỏ cười ngọt ngào với tôi, nhưng trong lòng tôi lại phủ đầy một tầng u ám nặng nề. Tôi nhìn chằm chằm, ngây người một lúc rồi đột nhiên lên tiếng, thì ra Kỷ Bá Đạt cũng đã tốt nghiệp rồi. Liễu Như Yên đáp lại một tiếng, sau đó giải thích, tốt nghiệp năm ngoái, vừa tốt nghiệp liền nộp hồ sơ vào công ty chúng ta. Công ty đang thiếu người, tôi lại thấy năng lực của cậu ấy không tồi nên nhận vào. Anh nói như đang trấn an tôi, nhưng nói càng nhiều lại càng thấy như giấu đầu lòi đuôi, thế là anh im bặt. Còn tôi, chút tinh thần và hứng thú hiếm hoi hôm nay cũng tan biến sạch sẽ, không còn sức mà hỏi thêm nữa. Tôi chỉ tựa đầu vào cửa xe, nhìn khung cảnh bên ngoài lướt qua nhanh chóng. Có lẽ một người như tôi, đang bệnh thế này, dù hôm nay anh ấy vẫn như nhiều năm trước, nói không cần thiết phải cho tôi cảm giác an toàn, tôi cũng chẳng thể cảm thấy vui. Từ khi thấy nụ cười của anh trong văn phòng hôm đó, tôi bắt đầu học cách chú ý đến anh nhiều hơn. Anh dường như vẫn luôn bao dung tôi, có lẽ là vì lo lắng cho bệnh tình của tôi. Trước kia, anh ấy sẽ chia sẻ với tôi những xu hướng khi khởi nghiệp, tìm niềm vui giữa gian khổ, sẽ làm nũng với tôi rằng nhớ ly cà phê tôi pha cho anh ấy. Còn cả món canh gà tôi nấu, sẽ kiên nhẫn lắng nghe tôi, lại nhảy kể những chuyện kỳ quái trong giới giải trí. Anh ấy từng chia sẻ với tôi vui buồn hờn giận và cả nỗi nhớ. Còn bây giờ, tình cảm anh dành cho tôi ngoài dịu dàng ra thì hầu như không còn. Như thể tôi đã vô thức đánh mất ham muốn được chia sẻ, chỉ còn lại nỗi u sầu. Rồi tôi lại đem cảm xúc tiêu cực ấy lan sang anh. Chúng tôi vẫn ôm nhau đi ngủ, vẫn cùng nhau ăn sáng đối diện nhau,
tựa như tất cả vẫn giống như trước kia, nhưng lại cách nhau bởi một tầng ngăn cách không thể nói rõ. Nụ cười của Liễu Như Yên trước mặt Kỷ Bá Đạt luôn lởn vởn trong đầu tôi. Anh ấy đã rất lâu rồi không cười nhẹ nhõm trước mặt tôi như thế, là tôi mang đến cho anh sự không vui, tôi muốn thay đổi. Vài ngày nữa là kỷ niệm ngày cưới của chúng tôi. Có lẽ tôi có thể nhờ một bó hoa, một chiếc bánh kem hoặc ly cà phê tôi từng pha mà anh luôn nhung nhớ, cùng món canh gà để giúp tôi thoát khỏi trạng thái này, giúp chúng tôi xé bỏ lớp rào cản vô hình ấy. Thế là đến ngày kỷ niệm, tôi gọi điện cho anh, nói: Yên Yên à, hôm nay em mua một bó hoa hồng, một chiếc bánh kem, nấu canh gà và pha cà phê nữa. Nên anh có thể về sớm ăn tối không? Liễu Như Yên có lẽ không ngờ tôi lại hào hứng đến thế. Anh ấy im lặng một lúc rồi mới đáp: Tối nay có việc gấp phải tăng ca, nhưng anh sẽ về nhà trước 12 giờ. Anh đã chuẩn bị quà cho em rồi, đợi anh nhé. A Cường. Nghe đến đây tôi im lặng một lúc rồi nói: Được, em đợi anh. Tôi cúp máy, một mình ngồi lặng lẽ trong ánh nến mờ mờ. Trên bàn ăn là bó hoa hồng tươi thắm rực rỡ, chiếc bánh kem ngọt ngào, nồi canh gà thơm lừng, cũng không thể khiến tôi cảm thấy dù chỉ một chút niềm vui cũng không có, chỉ còn lại bóng tối vô tận, tựa như giây tiếp theo sẽ nuốt chửng lấy tôi. Cuối cùng tôi xách theo canh gà và bánh kem, ôm lấy bó hoa hồng ra khỏi nhà, đi đến bên anh ấy thôi. Có lẽ đến bên anh sẽ giúp tôi thoát khỏi bóng tối, thoát khỏi sự chết lặng, thoát khỏi cảm giác bất lực và ngột ngạt. Khi tôi lái xe trong bóng đêm đến bãi đỗ xe ngầm của công ty Liễu Như Yên thì vừa vặn thấy anh ấy vội vã bước ra, tôi còn chưa kịp xuống xe, anh ấy đã đạp ga phóng đi mất. Anh ấy rất vội vã, bỏ lại công việc gấp cần tăng ca. Chắc chắn là có chuyện còn quan trọng hơn, là về nhà uống canh gà tôi nấu, ăn bánh kem cùng tôi trải qua ngày kỷ niệm. Tôi quyết định lái xe theo sau. Tôi nghĩ nếu anh ấy đang về nhà, tôi không thể để anh phải chờ lâu. Nhưng chỉ sau chưa đầy 5 phút, tôi đã biết hướng anh ấy đi không phải là đường về nhà. Bóng đêm càng lúc càng dày đặc, tầng u ám trong lòng tôi cũng càng sâu. Trong tiềm thức, tôi đã đoán ra sự thật, nhưng trong lòng vẫn không cam tâm vùng vẫy. Biết đâu chỉ là vì tôi hay nghĩ linh tinh sau khi bị bệnh. Tôi đạp ga theo sát phía sau anh, nhìn chằm chằm vào đuôi xe của Liễu Như Yên. Tôi đã mấy lần nảy ra suy nghĩ cực đoan, hay là cứ đâm thẳng vào, cùng anh ấy chết chung cho xong. Như vậy thì những chuyện tôi sợ xảy ra sẽ không bao giờ xảy ra nữa. Khi băng qua một ngã tư, đèn vàng vừa nháy lên, tôi vẫn không giảm ga. Một chiếc xe tải lớn lao ra từ đường bên phải. Nếu tôi vượt đèn đỏ, có lẽ sẽ đâm cả xe Liễu Như Yên xuống gầm xe tải mà chết, rồi cùng nhau chết, không cần phải đối mặt với hiện thực tàn khốc nữa. Cho đến khi một tiếng bốp vang lên, tiếng còi dài chói tai của xe tải làm tôi bừng tỉnh. Tôi lập tức đạp phanh gấp. Mẹ nó, cô không muốn sống nữa à? Tự chán sống rồi hả? Đừng kéo người khác chết theo. Tiếng mắng mỏ của tài xế khác vọng vào từ ngoài cửa sổ. Tôi bừng tỉnh, tim đập loạn nhịp. Tôi đổ mồ hôi lạnh, gục xuống vô lăng. Tôi bất giác bật cười cay đắng, quả nhiên tôi bệnh không nhẹ. Ngay cả việc tự tử cũng nghĩ đến một cách độc ác như vậy. Đèn xanh bật lên, tôi kìm nén mọi ý nghĩ tiêu cực, tiếp tục bám theo Liễu Như Yên phía trước. Anh ấy dừng ở một khu dân cư, vội vã xuống xe, chạy ngang qua xe tôi mà không hề nhận ra. Vừa gọi điện thoại, vừa lao vào một tòa chung cư. Anh à, em đến. Tôi ngồi trong xe, nhìn chằm chằm tòa nhà đó, ngẩn người một lúc rồi cũng bước xuống đi theo. Thang máy của chung cư hỏng rồi. Cửa thang máy có biển cảnh báo màu vàng đang sửa chữa, nhưng đèn cảm ứng ở cầu thang vẫn sáng. Liễu Như Yên chắc là đã chạy vào lối thoát hiểm. Leo cầu thang lên trên, tôi đứng ở lối vào, nhìn những bậc thang chìm trong ánh sáng mờ mịt bên trong. Cảm giác như chúng có thể nuốt chửng lấy tôi, nhưng tôi vẫn bước lên theo, từng bậc một, tầng 1, tầng 2. Tôi nghe thấy tiếng bước chân của Liễu Như Yên đang chạy lên trong hành lang, bám theo ánh đèn cảm ứng do anh kích hoạt, từng bước, tôi leo đến tầng 13. Đèn ở tầng 14 không sáng lên, mục đích của Liễu Như Yên chính là tầng 13. Tôi leo thêm vài bậc cầu thang nữa, rồi ngồi xuống chỗ góc giữa tầng 13 và 14. Sau đó, tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập. Giọng của Liễu Như Yên đầy hoảng loạn. Cố gắng lên, anh sẽ đưa em đến bệnh viện ngay. Tôi từ từ thò đầu ra, thấy Liễu Như Yên đang đỡ lấy tiểu trợ lý, người đang rên rỉ vì đau. Cả hai lao ra khỏi hành lang, chạy xuống cầu thang. Có thể thấy anh rất lo lắng, rất sốt ruột, ánh mắt chỉ dõi theo khuôn mặt tái nhợt, yếu ớt của tiểu trợ lý trong vòng. Vì vậy anh ấy đã không phát hiện ra tôi. Đèn cảm ứng bật sáng theo từng bước chân của Liễu Như Yên, từng chiếc sáng lên, rồi từng chiếc lại tắt đi. Không gian xung quanh chìm vào bóng tối, chỉ còn đèn báo lối thoát hiểm màu xanh lá nơi góc tường vẫn phát ra ánh sáng yếu ớt. Tôi ngồi nguyên tại chỗ, mặc cho bản thân bị bóng tối nuốt chửng hoàn toàn. Cảm giác như có điều gì đó đã thay đổi từ lâu mà tôi không hay biết. Trong lòng Liễu Như Yên đã có thứ gì đó quan trọng hơn cả công ty của anh ấy, thậm chí là quan trọng hơn cả tôi. Chuông báo trên điện thoại reo vang, đã 12 giờ rồi, chúc mừng kỷ niệm. A Cường, tôi tự nói với bản thân lúc bước xuống từ tầng 13. Lại còn khó chịu hơn cả lúc leo lên trước đó, như thể từng bước tiến vào địa ngục vô tận, mãi không đến hồi kết. Dưới chân là vô số những bậc thang, phía trước là bóng tối, lối đi trông như miệng quái vật đang mở rộng. Sự ác cảm với bản thân trong lòng tôi ngày càng tăng, như thể có ác quỷ thì thầm bên tai, sao không nhảy xuống đi, rơi từ cầu thang xuống ấy, như vậy có thể chết ngay lập tức. Không cần từng bước cô đơn lê bước nữa, đợi đến khi Liễu Như Yên đưa tiểu trợ lý về nhà,
có khi còn nhặt được thi thể của tôi luôn. Chỉ tiếc là chiếc bánh kem của tôi, bó hoa hồng của tôi và cả canh gà của tôi nhắm mắt, đặt chân lên cầu thang, chỉ cần bước hụt một bước. Tiếng chuông tin nhắn vang vọng giữa cầu thang vắng lặng. Tôi khựng lại, lặng thinh trong bóng tối. Một lúc lâu sau mới mở mắt, lấy điện thoại ra, là tin nhắn từ Liễu Như Yên. A Cường, có việc gấp bất ngờ, anh không thể quay về được rồi. Xin lỗi em. Tôi nhìn chằm chằm vào hai chữ A Cường, rốt cuộc vẫn là từng bước một đi xuống cầu thang. Sau đó tôi mang bánh kem, hoa và cả nồi canh gà đưa cho người vô gia cư bên đường, rồi một mình quay về nhà. Mất ngủ là trạng thái thường trực sau khi tôi phát bệnh, tôi đã quen rồi. Tôi mở mắt chờ đến 2 giờ sáng, Liễu Như Yên đã trở về, anh ấy vào phòng tắm trước, đợi đến khi anh ôm lấy tôi từ phía sau, tôi nghe thấy anh thì thầm bên tai, "Xin lỗi." Xin lỗi vì điều gì? Là xin lỗi vì không về kịp trước 12 giờ, hay xin lỗi vì có người quan trọng hơn tôi mà bỏ rơi tôi, để tôi vì anh mà leo 13 tầng lầu, cho đến khi trời ngoài cửa sổ sáng dần, tôi vẫn chưa nghĩ thông suốt. Tôi chỉ quay sang người đang thức dậy, nói, Yên Yên à, đừng để Kỳ Bá Đạt làm trợ lý cho anh nữa, được không? Cho cậu ta rời khỏi công ty nhé. Bàn tay Liễu Như Yên đang vén tóc khựng lại. Một lúc sau anh mới gượng gạo đáp, được, chúng tôi hiểu ngầm với nhau, không cần tôi phải nói rõ lý do. Liễu Như Yên đã đồng ý, nhưng tôi chẳng cảm thấy chút vui nào. Sau khi anh đi làm, tôi ngồi trước cửa sổ sát đất, nhìn chằm chằm cây ngô đồng ngoài sân suốt buổi sáng, mãi cho đến khi chuông báo trên điện thoại reo lên. Tôi mới nhận ra đã là buổi trưa, canh gà đêm qua tôi đã cho người vô gia cư rồi, nhưng tôi vẫn cố chấp muốn để Liễu Như Yên uống được nó, như thể chỉ cần vậy là có thể hàn gắn mối quan hệ giữa chúng tôi. Thế là tôi lại xách phần canh tôi hầm kỹ đến công ty anh. Nhưng anh không có ở đó, văn phòng trống không. Cô thư ký ấp úng bảo là anh ra ngoài có việc, sẽ về ngay thôi. Tôi nói tôi biết rồi ngồi xuống ghế làm việc của Liễu Như Yên. Hình như thuốc của tôi sắp hết rồi, lại đến lúc phải đi gặp bác sĩ, thuốc đó cũng chẳng có tác dụng gì nhiều. Tâm trí tôi lại càng mơ hồ hơn. Tôi ngẩn người, suy nghĩ vẩn vơ, cho đến khi có người đẩy cửa bước vào, tôi ngẩng đầu ngơ ngác. Tôi và người đó nhìn nhau, A Cường, cho đến khi đối phương lên tiếng gọi nhầm tên tôi mới chậm rãi nhận ra người đó là ai. Anh ta là bạn cùng phòng đại học của Liễu Như Yên, là bạn thân nhiều năm, cũng là đối tác làm ăn, tên là Bạch Ninh Băng. Anh ta đến tìm Liễu Như Yên. Yên không có ở đây. Bạch Ninh Băng gật đầu nhưng cũng không rời đi. Ngược lại, anh ngồi xuống ghế sofa đối diện bàn làm việc. Tôi biết anh ấy đến bệnh viện rồi, tiểu trợ lý bị xuất huyết dạ dày, phải nhập viện từ tối. Anh ấy đến thăm cậu ta. Bàn tay tôi đặt trên bàn khẽ run lên, trái tim như lại bị xé thêm một vết rách. Nhưng Bạch Ninh Băng vẫn tiếp tục nói, sau khi công ty chúng tôi đi vào quỹ đạo, phát triển rất nhanh, hợp tác nhiều, tiệc tùng cũng nhiều. Tiểu trợ lý thường đi cùng chúng tôi tiếp khách, tuổi còn nhỏ mà cái dạ dày đã hỏng hết rồi. Anh lại thở dài một tiếng. Quả nhiên, vừa khi cậu ấy nhập viện liền cảm thấy thiếu đi thứ gì đó. Trước đây làm việc cả buổi sáng mệt muốn chết, giờ nghỉ chưa được ăn cơm cùng Yên và cậu ta, là như được hồi sinh tại chỗ. Tính cách sôi nổi hoạt bát của cậu ta thật sự giống như một viên kẹo ngọt, một mặt trời nhỏ. Tôi thật sự rất thích ở bên cậu ấy. Thì ra đây chính là lý do vì sao Liễu Như Yên có thể cười nhẹ nhõm và vô tư trước mặt Kỳ Bá Đạt. Anh ấy cũng như Bạch Ninh Băng, coi Kỳ Bá Đạt là niềm vui, là kẹo ngọt, là mặt trời nhỏ, là ánh sáng của anh. Tôi cứ ngỡ với một người như tôi hiện giờ, chậm chạp và tê liệt sẽ không còn biết đau lòng nữa, nhưng tôi vẫn cảm nhận rõ ràng trái tim mình đã đầy vết thương chằng chịt. Trái tim ấy chỉ còn miễn cưỡng níu giữ bằng vài từ ngữ như chúng ta vẫn còn. Nhưng trong khoảnh khắc đó, cơn đau như núi lở biển gầm cuộn trào khắp toàn thân tôi, nhấn chìm tôi hoàn toàn. Bây giờ tôi chỉ còn là một hố đen cảm xúc, thứ không thể có nhất chính là ánh sáng. Nếu cậu ấy rời đi, nếu mặt trời nhỏ này rời khỏi công ty, anh sẽ thế nào? Tôi lẩm bẩm, như thể đang hỏi chính Liễu Như Yên. A Cường, con người vốn luôn hướng về ánh sáng. Bạch Ninh Băng nhìn tôi, ánh mắt phức tạp. Tôi biết cậu và Yên đã bên nhau rất nhiều năm, bao năm qua, tôi đều nhìn thấy mọi chuyện. Cậu đã hy sinh rất nhiều vì anh ấy, vì giúp anh ấy khởi nghiệp mà vất vả liều mạng. Cũng vì anh ấy, cậu đã không kịp về nhìn mặt cha mình lần cuối. Nhưng tôi nghĩ, những điều đó không nên trở thành xiềng xích trói buộc giữa hai người. Bạch Ninh Băng nói bằng tất cả chân tình. Tôi có thể nhận ra điều đó. Anh ấy đã muốn nói với tôi những lời này từ lâu rồi. Mỗi một câu anh nói, tim tôi lại như bị đâm thêm một nhát. Hồi đó vì muốn có thêm thù lao, tôi nhận rất nhiều phim, nhưng lại thường xuyên nhập tâm quá sâu, không thoát ra được. Vui buồn giận hờn của đủ kiểu nhân vật đè nặng lên tôi. Lâu dần tôi phát bệnh. Sau khi phát bệnh, cha tôi qua đời. Chuyện nối tiếp chuyện. Sau vài cú sốc, bệnh tình tôi ngày càng nặng hơn. Tôi chỉ biết mình đang rất đau khổ. Thì ra trong mắt người khác, anh ấy cũng đang đau khổ trong xiềng xích đó. Sau khi cậu phát bệnh, anh ấy không chỉ phải lo cho công ty, mà còn phải chăm sóc cậu. Tôi là bạn của anh ấy, tôi chứng kiến anh ấy chạy đôn chạy đáo hai nơi. Tôi thấy cảm xúc anh ấy ngày càng u uất, biết anh ấy đã phải sống khổ sở đến mức nào thời gian qua. Tôi đã mấy lần nghĩ anh ấy sẽ tự đổ sụp. Cho đến khi Kỳ Bá Đạt xuất hiện, anh ấy nhìn tôi rồi nói, cậu hiểu không, bên cậu, anh ấy là người phải chăm sóc cho cậu. Nhưng bên cạnh Kỳ Bá Đạt, anh ấy lại là người được người khác dựa dẫm. Trong công việc, Kỳ Bá Đạt là trợ lý đắc lực của anh ấy. Trong cuộc sống, cậu ta luôn truyền cho anh ấy năng lượng tích cực. Dạo gần đây, chỉ khi ở bên Kỳ Bá Đạt, anh ấy mới có thể mỉm cười vui vẻ. Tôi biết cậu nghĩ gì, cậu cảm thấy họ quá thân thiết, nên cậu muốn Yên đuổi Kỳ Bá Đạt đi, nhưng thật sự giữa họ chẳng có gì cả. Lần nào cũng là ba chúng tôi đi cùng nhau, có tôi ở đó. Nếu thật sự có chuyện gì mờ ám thì đã có rồi từ thời đại học, khi Kỳ Bá Đạt điên cuồng theo đuổi anh ấy, chứ sao lại phải đợi đến bây giờ. Yên yêu cậu đến mức nào,
cậu là người rõ nhất, nhưng còn cậu, nếu cậu loại bỏ nguồn năng lượng tích cực cuối cùng của Yên Yên, là cậu định dồn anh ấy đến điên mất sao? Muốn biến anh ấy thành người giống như cậu à? A Cường, lời thật thì khó nghe, cậu hãy suy nghĩ kỹ lại đi. Cho đến khi Bạch Ninh Băng rời khỏi văn phòng, câu nói cuối cùng của anh ấy vẫn không ngừng vang vọng trong tai tôi. Là cậu định dồn anh ấy đến biến anh ấy thành người giống cậu sao? Tôi là gánh nặng, là tôi khiến mọi người đều không vui. Liễu Như Yên phải chăm sóc tôi, nên với tôi, anh ấy chỉ còn lại cảm xúc mang mặt nạ. Tôi lấy thuốc trong túi ra, nuốt hết toàn bộ. Vậy thì, tất cả là lỗi của tôi sao? Cuối cùng, Liễu Như Yên vẫn không uống được bát canh tôi nấu, cả buổi chiều anh ấy không quay lại công ty, điện thoại cũng không liên lạc được, còn tôi thì bị mẹ Liễu gọi về nhà cũ, vừa bước vào cửa, bà ấy liền chỉ vào bình giữ nhiệt của tôi, thứ trong này đều bị đổ đi rồi. Đổ canh tôi hầm vào đó, rồi mang đến cho Yên Yên, tôi hầm canh này đặc biệt cho nó, muốn gọi nó về ăn tối cùng. Kết quả chiều tôi gọi cho nó bảo tối phải bay ra nước ngoài công tác, không về nữa, bây giờ cô mau mang qua đó đi, có khi nó còn kịp uống trước khi lên máy bay. Bên ngoài bắt đầu mưa lớn, tôi phải mất 2 tiếng mới chạy từ công ty về nhà cũ, giờ quay lại, chưa chắc đã kịp, nhưng tôi cũng biết mẹ Liễu chưa bao giờ thích tôi, thậm chí còn xem thường tôi, ở lại cũng chỉ bị bà ấy mỉa mai, nên tôi cũng không từ chối, bị bà ấy hối thúc đổi giày rồi ra cửa vội vàng. Vừa bước qua sảnh chính, tôi đã nghe thấy mẹ Liễu vẻ mặt đầy khó chịu, nói với người giúp việc bên cạnh, cuối cùng cũng đi rồi. Tôi quan sát Yên Yên lâu rồi, sớm đã thấy nó có ý với thằng trợ lý kia. Chẳng qua trong lòng nó vẫn còn một chút áy náy với cái thứ xui xẻo đó, lần này trợ lý nhập viện chẳng khác nào chất xúc tác. Tôi đoán Yên Yên giờ đang lăn lộn với thằng trợ lý kia rồi. Cái thứ xui xẻo đó cút rồi thì biết đâu lại nên chuyện, tôi chỉ muốn cho nó biết, tình cảm trên đời này là thứ khó nắm bắt nhất, bây giờ ngay cả tình yêu, chỗ dựa duy nhất của nó cũng đã có vết nứt, để xem nó có dám ly hôn không. Tôi xách bình giữ nhiệt, hoàn toàn chết lặng trước cửa. Tôi không nhớ rõ mình đã lên xe thế nào, đã chạy lên đường cao tốc ra sao, cho đến khi ánh đèn pha phía trước làm tôi chói mắt. Để tránh xe tải lớn, tôi cùng xe lao xuống sườn núi. Chiếc xe bị chặn lại giữa sườn núi bởi những cành cây. Một nhánh cây xuyên thẳng qua vai tôi. Cơn đau buốt tận xương khiến tôi bừng tỉnh khỏi mê man. Tôi nhớ lại lời Bạch Ninh Băng nói, nhớ lại lời mẹ Liễu nói. Bỗng nhiên tôi chẳng còn chút ý chí sống nào. Tôi chỉ là gánh nặng, thứ duy nhất giúp tôi ngẩng đầu cũng dường như đã mất hoàn toàn. Thôi thì, cứ chết đi vậy, chẳng phải đây là điều tôi luôn mong sao? Thế nhưng bên tai dường như có tiếng ai đó không ngừng gọi tên tôi. A Cường, thật ồn ào. Nhưng dường như anh ấy thật sự quan tâm tôi, anh ấy không muốn tôi chết. Tôi thở dài, cuối cùng vẫn chậm rãi mở mắt và gọi 120. Nhưng tôi mất máu quá nhiều, đầu óc mơ hồ. Lúc này trời lại tối đen như tôi cũng chẳng biết mình đang ở đâu. Tôi không nói rõ được vị trí của mình. Người nhận cuộc gọi cấp cứu tỏ ra rất thiếu kiên nhẫn. Thôi vậy, tôi chỉ đành cúp máy, rồi gọi cho Liễu Như Yên. Thế nhưng đến khi cuộc gọi bị ngắt tự động, phía Liễu Như Yên vẫn không ai bắt máy. Điện thoại của tôi chỉ còn lại 3% pin cuối cùng. Trời vẫn đang mưa to, điện thoại có thể sẽ tắt bất cứ lúc nào. Ý thức của tôi ngày càng mơ hồ, trong mê man tôi lại bấm số gọi đi. Ý thức của tôi bỗng trôi dạt đến văn phòng Liễu Như Yên. Trong văn phòng vẫn không có một ai. Ngược lại, từ phòng nghỉ riêng lại có âm thanh vọng ra. Tôi theo phản xạ đẩy cửa bước vào, cảnh tượng bên trong căn phòng ấy khiến tôi đứng chết lặng tại chỗ. Tôi từng luôn cho rằng, giữa tôi và Liễu Như Yên, không ai có thể chen chân vào được, kể cả là Kỷ Bá Đạt. Tôi cũng từng nghĩ, thôi thì cứ tự dối mình như lời Bạch Ninh Băng nói, rằng họ vẫn chưa thật sự vượt quá giới hạn. Thế nhưng giờ đây, tôi thấy Liễu Như Yên và Kỷ Bá Đạt tay trong tay. Đầu giường là một hộp bao cao su đã mở, điện thoại của anh ấy rung lên dưới tấm thảm cạnh giường. Trên màn hình hiện cuộc gọi từ A Cường, cho đến khi màn hình hoàn toàn tắt đi. Ha ha, tôi đưa tay che mặt, vậy mà lại bật cười thành tiếng, thật nực cười. Điện thoại tôi cũng hết pin rồi, tình trạng hiện tại của tôi chắc cũng chẳng khác gì đã chết. Cuối cùng, tôi đem sinh mạng đặt cược vào người thân thiết nhất, Liễu Như Yên. Nhưng vẫn đặt sai rồi, anh ấy và Kỷ Bá Đạt rốt cuộc vẫn vượt qua giới hạn cuối cùng, anh vẫn như đêm kỷ niệm hôm đó. Giữa tôi và Kỷ Bá Đạt, chọn Kỷ Bá Đạt. Lần trước Kỷ Bá Đạt bị bệnh, anh chọn Kỷ Bá Đạt. Lần này là sống chết của tôi, anh vẫn chọn Kỷ Bá Đạt. Anh chọn cùng Kỷ Bá Đạt cùng nhiệt bên nhau, làm ngơ trước lời cầu cứu của tôi. Giờ tôi chết rồi, anh được giải thoát rồi, tôi không còn là gánh nặng của anh nữa. Nhưng dù đã chết rồi, tại sao tim tôi vẫn đau đến thế, như thể bị ai đó dùng dao xoáy nát từng mảnh. Một cơn gió mạnh lùa qua cửa sổ, thổi đổ chiếc đèn bàn bên cạnh, đèn rơi xuống đất rồi tắt ngấm. Trong bóng tối, tiếng của hai người họ càng trở nên chói tai. Điều đáng mừng là tôi đã quay trở lại cơ thể mình. Tôi nằm một mình trong vùng núi hoang vu. Trời mưa như chút nước, từng giọt nặng nề rơi lên người tôi. Tôi chìm trong màn đêm dày đặc, nhìn đám mây đen kịt trên đầu, chậm rãi nhắm mắt lại. Có lẽ lặng lẽ rời khỏi thế gian này như thế cũng tốt. Tôi sẽ không còn là gánh nặng và vướng víu của ai nữa. A Cường, bên tai tôi lại có tiếng ai đó lay gọi, nhưng tôi chẳng còn sức mà đáp lại. Người đó dường như không cam lòng, lại thử gọi tên tôi thêm lần nữa. Nhưng tôi cảm thấy linh hồn mình đang tan biến. Tôi chỉ kịp để lại một tia ý thức cuối cùng. Nếu như tôi chưa từng mắc bệnh, nếu buông bỏ Liễu Như Yên, buông tha cho chính mình, liệu tôi sẽ sống thế nào? Cuối cùng, giữa vùng núi hoang vắng này, tôi hoàn toàn tan vào ngọn gió hiu hắt.
hòa lẫn vào cơn mưa lạnh buốt. Khi tỉnh lại, tôi đang ở trong bệnh viện. Chú đội mũ đưa lại điện thoại cho tôi. Chú nói tôi tự mình lê cái thân tàn tạ, bò từ dưới sườn núi lên đến bên đường, chặn xe qua đường mới được đưa đến bệnh viện. Nhưng tôi lại chẳng nhớ gì cả. Bác sĩ nói vết thương của tôi hồi phục một cách kỳ diệu, nếu không thì đã không qua khỏi. Tôi cũng không hiểu vì sao, chờ mọi người rời đi hết. Tôi cầm lấy chiếc điện thoại màn hình vỡ nát, cắm sạc. Thật bất ngờ, điện thoại vẫn hoạt động, vẫn có thể bật nguồn, nhưng trong máy không có bất kỳ cuộc gọi nhỡ nào từ Liễu Như Yên, những cuộc gọi cầu cứu tối qua như chìm vào đáy biển. Thế mà giờ đây tôi lại chẳng thấy buồn chút nào, thậm chí còn bật cười đầy khinh bỉ, như thể sau một lần chết đi, căn bệnh đã ám lấy tôi bấy lâu cũng tan biến. Những chuyện giữa tôi và Liễu Như Yên, cũng như chuyện của kiếp trước, đối với đoạn tình cảm này, tôi lại như một kẻ đứng ngoài quan sát, chỉ còn chất vấn, không còn đau lòng, và sự chất vấn ấy, thậm chí không phải vì tình yêu với Liễu Như Yên, mà là vì chính tôi của ngày xưa, vì tôi ngày xưa không mắc bệnh. Vì tôi ngày xưa, khi cha mẹ còn sống. Vì tôi ngày xưa chưa từng bị ràng buộc bởi Liễu Như Yên, từng có thể sống vô lo vô nghĩ hơn bất kỳ ai. Tôi yêu anh ấy, vì anh ấy mà hy sinh, không phải là sai. Tôi mắc bệnh cũng không phải sai, tôi bị bệnh không thể trở thành lý do để Liễu Như Yên và Kỷ Bá Đạt vướng vào nhau. Anh ấy có thể vì muốn giải thoát mà ly hôn tôi, nhưng không nên trước khi ly hôn lấy cớ tôi bệnh nặng để động lòng với Kỷ Bá Đạt, rồi cùng Kỷ Bá Đạt hôn hít trong phòng nghỉ của mình, quấn quýt không dứt. A Cường, chẳng phải cậu từng hỏi nếu như tôi chưa từng mắc bệnh, nếu như không có Liễu Như Yên, cậu muốn biết nếu không có bệnh tật tôi sẽ sống thế nào sao? Hãy nhìn cho rõ. Không còn những ràng buộc này, tôi có thể sống rất vui vẻ. Tôi có thể là Tiểu Thái Dương, là trái tim vui vẻ, cũng có thể là hố đen cảm xúc. Duy chỉ có điều, tôi sẽ không còn xuất hiện trong đêm. Bất kỳ ai. Tìm lại chiếc điện thoại cũ của mình. Từ sau khi bị bệnh, tôi gần như cắt đứt liên lạc với thế giới bên ngoài, không muốn giao thiệp với bất kỳ ai. Tất cả sự quan tâm đều trở thành nguồn đau khổ của tôi, thế là tôi đổi sang điện thoại mới, đổi sang số mới. Hoàn toàn phong tỏa người thân bạn bè trong danh bạ cũ và cả những người theo dõi tôi trên mạng, chỉ để lại một mình Liễu Như Yên. Có lẽ tôi ngày trước đã coi Liễu Như Yên là điểm tựa duy nhất, là tia sáng duy nhất trong bóng tối. Nhưng bây giờ, tôi không cần ánh sáng đó nữa, tôi đăng nhập vào điện thoại cũ. Việc đầu tiên là chặn xóa Liễu Như Yên khỏi điện thoại này. Hoàn toàn đá anh ta ra khỏi vòng bạn bè của tôi. Tôi lại tìm đến người bạn luật sư trong danh bạ, nhờ anh ấy giúp tôi chuẩn bị một bản thỏa thuận ly hôn. Có lẽ bạn tôi sợ tôi sẽ đổi ý, hoặc cũng có thể đã chuẩn bị từ lâu. Anh ấy nhanh chóng gửi bản nháp cho tôi, nhưng suốt 1 năm qua, chúng tôi gọi điện cậu không bắt máy. Đến tận nhà cũng không gặp, tôi còn tưởng nửa đời còn lại của cậu sẽ chết chìm trong tình yêu đơn phương với Liễu Như Yên rồi. Tôi nhận lấy thỏa thuận ly hôn, lập tức gửi vào email của Liễu Như Yên, còn in ra vài bản, ký tên xong tôi cười khẩy, thật vô nghĩa biết bao, làm sao có thể vì một cọng cỏ dại mà bỏ cả cánh đồng rộng lớn. Chân thành không nhất định đổi được chân thành, nhưng tốc độ chắc chắn đổi được hồi âm. Tôi lại có thể nói ra những lời như vậy, bên kia có vẻ rất bất ngờ. Khung trò chuyện cứ hiện đang nhập, nhưng mãi chẳng gửi đến một lời nào. Dù sao thì nếu là trước kia, cho dù là tôi của trước khi mắc bệnh, người có tính cách trầm lặng, cũng sẽ không nói ra những lời ngông cuồng như vậy. Nhưng thì sao chứ? Chết một lần rồi, tôi phải sống một cách phóng khoáng. Những điều đau đớn, ràng buộc, tục lụy, tình yêu từng có, nỗi ám ảnh từng trải, tôi không muốn để tâm nữa. Tôi đặt bản thỏa thuận ly hôn ngay trên chiếc bàn dễ thấy nhất khi vừa bước vào nhà, không còn hành lý nào muốn mang đi. Tôi chỉ mang theo điện thoại cũ, rồi bán căn nhà tôi và Liễu Như Yên từng chung sống. Tôi đăng nhập vào tài khoản từng có 50 triệu người theo dõi, đã hơn 1 năm tôi chưa từng truy cập. Tôi soạn tin và bấm gửi. Không cần miệng ngọt, sống đàng hoàng, vợ mới điểm tuyệt đối của anh đây, mỗi tháng tiêu vặt 100.000 tệ, đóng đủ bảo hiểm xã hội, ai đến trước thì được. Tôi trở về căn hộ tôi từng mua gần phim trường, lúc đó mua để tiện đóng phim. Sau khi bệnh, rút khỏi giới, kết hôn, tôi chuyển đến ở nhà của Liễu Như Yên. Căn hộ này đã lâu không có người ở, bám đầy bụi. Tôi dọn dẹp mất hơn 3 tiếng, sau đó ngồi lên sofa mở điện thoại. Có hàng chục cuộc gọi nhỡ nhưng tôi không bắt máy. Tôi chỉ đăng nhập vào tài khoản của mình, điện thoại bị là trong chốc lát. Khi giao diện tải xong, tôi mới phát hiện đã có hàng trăm nghìn bình luận, có người phát cuồng, có người chào đón, cũng có người chửi mắng, bị hack tài khoản à, là tài khoản giả à, không là người thật. Các chị em nhìn cho kỹ, Hạ Cường 50 triệu follower, soái ca bản chính quay lại rồi. Bà ơi, tài khoản bà theo dõi sống lại rồi kìa. Các vị, điểm chính không phải tài khoản sống lại, mà là nội dung ấy, gạch chân điểm chính, cậu ấy tuyển người không cần ngọt miệng, sống đàng hoàng là được, vợ mới đạt điểm tuyệt đối của cậu ấy, hiểu rồi, ý là vợ cũ miệng độc người xấu như dưa leo héo. Trọng điểm không phải là tiêu vặt mỗi tháng 100.000 tệ à, soái ca ơi, đừng giới hạn giới tính nha. Tôi không cần 100.000, một nửa là được rồi, tôi 10.000 là đủ. Soái ca nhìn tôi này, không cho tiêu vặt cũng được. Tôi biết giặt đồ, nấu cơm, lau nhà dọn dẹp. Tôi còn biết sưởi ấm giường nữa, không phải vì 100.000 tiêu vặt đâu. Chủ yếu là có đóng bảo hiểm xã hội thì đỉnh thật sự. Giờ không phải nên quan tâm đến A Cường sao? Tự nhiên chơi cái trò này là có ý gì? Chả cần đoán cũng biết rồi còn gì. Cái trà xanh cậu ta cưới chẳng biết trân trọng A Cường tí nào. Lúc A Cường dùng các C để tài trợ cho trà xanh đó, tôi đã không ủng hộ rồi. Loại bạn gái công chúa dựa dẫm vào đàn ông ấy, có tiền là thay đổi,
nhưng lúc Kaka lui khỏi giới vì bệnh, tôi luôn lo Kaka sẽ rơi vào bế tắc. Dù sao thì căn bệnh đó cuối cùng thường dẫn đến tự hủy diệt. Giờ Kaka chịu đăng bài tuyển người, chứng tỏ anh ấy đã bước ra rồi. Fan của Cường, mau cùng tôi bóc trần con trà xanh đó. Tôi phải xem cô ta đã làm những gì dơ bẩn. Thế tuyển vợ mới thì ứng tuyển ở đâu vậy? Người ngốc thì còn lên mạng hỏi chỗ ứng tuyển. Người khôn thì đã phóng xe đi tìm đại gia A Cường rồi. Ai đến trước thì được. Nói như thể tôi thông minh thì sẽ biết A Cường ở đâu. Nói như thể thông minh thì sẽ đủ đẹp để đạt tiêu chuẩn nhan sắc ấy vậy. Cho nên bài tuyển người của Hạ Cường nhìn thì như đang công khai cho cả mạng, nhưng thật ra chỉ mở cho bạn bè thân thiết thôi. Chỉ ai biết rõ mới biết cậu ấy ở đâu, hoặc thân thiết đến mức biết cả địa chỉ nhà, mới có tư cách tham gia ứng tuyển làm vợ mới. Đúng là tôi quá ngây thơ rồi. Mặt dày thật đấy, rõ ràng đã rút khỏi giới, kết hôn rồi, giờ bị bạn gái tệ bạc đá rồi lại ra ngoài tìm tình mới, tưởng người ta là ngốc à, thật tưởng mình là hoàng đế đi tuyển phi à. 10 vạn tệ là đang xúc phạm ai thế? Một diễn viên lương tháng 2 triệu năm mà ra chiêu này á? Tuy là vậy nhưng tôi thấy Hạ Cường mấy người follow qua lại đều đã khởi hành, bay đến Nhất Thành, và Hạ Cường hiện đang ở Nhất Thành, nhưng khoan đã. Chị tôi cũng follow qua lại với Hạ Cường, vừa nãy rõ ràng còn ở lễ trao giải. Địa chỉ hiển thị là thành phố C, sao giờ đột nhiên lại chuyển sang Nhất Thành rồi, là bay máy bay à? Ôi giời ơi, đạo diễn tôi follow cũng đổi địa chỉ rồi này. Vừa nãy còn ngồi ở ghế ban giám khảo cơ mà, chẳng lẽ ngồi cùng máy bay với thiên hậu phía trên? Còn cả biên kịch nhà tôi nữa, bình thường trốn trong nhà viết kịch bản, có thể mấy tháng không ra khỏi cửa, tài khoản còn đầy cỏ mọc, vậy mà nãy bỗng nhiên đăng nhập, chuyển tiếp bài của Hạ Cường luôn. Bạn cùng phòng tôi bây giờ cũng lên máy bay rồi, tôi có dự cảm chẳng lành. Ban đầu chỉ hóng drama, giờ nhận ra hình như liên quan đến nhà mình rồi. Nghe nói chị tôi và Hạ Cường là thanh mai trúc mã. Không phải là đang trên đường đi tìm Hạ Cường đấy chứ? Người phía trên à, chị bạn đã lộ ảnh ở sân bay rồi, chị bạn chuẩn bị bay đến Nhất Thành đó. Trời má, chị tôi sắp có chồng rồi, bạn nói hơi sớm đấy. Còn chưa biết mèo nào cắn mèo nào đâu. Nói đến đây, hình như em họ tôi đang quay phim ở Nhất Thành. Gần nước thì hưởng lợi trước, em họ tôi có ưu thế lớn rồi. Khoan, các người không phải là fan bạn gái sao? Một ông hai đời vợ mà làm anh rể các người chịu nổi à? Lúc này, không biết nên giục chị tôi nhanh chân hay khuyên chị ấy bỏ cuộc nữa đây. Bao nhiêu đại thần hội tụ về Nhất Thành, nếu chị tôi thắng thì đúng là nở mày nở mặt. Đàn ông tái hôn thì sao? Đàn ông hai đời làm gì đụng chạm đến bạn? Nói thật với xuất thân của Hạ Cường, nếu không phải vì yêu mù quáng lúc đầu thì anh ấy đã có thể tung hoành trong giới giải trí rồi. Tôi là fan sự nghiệp, chị tôi bây giờ chỉ là sao hạng 18 thôi, nếu có thể làm vợ mới của Hạ Cường thì cũng được. Chỉ cần được chia chút tài nguyên của anh ấy cho chị tôi, thì sang năm chị tôi cũng có thể trở thành thiên hậu rồi. Nói vậy thì nhiều người đến đó, không hẳn vì tình yêu hay 10 vạn đồng, rất có thể là vì giới giải trí phía sau Hạ Cường. Nhưng cha của anh ấy đã mất rồi, anh ấy còn tài nguyên gì nữa? Cha anh ấy chỉ là mất, nhưng mối quan hệ của ông ấy vẫn còn, những đại nhân vật trong giới mà anh ấy quen biết vẫn còn đó. Ngu ngốc thật, cạnh tranh khốc liệt lắm. Nghe bạn trong ngành nói, mấy người mẫu trong danh bạ của anh ấy cũng đi thử vận may rồi. Không thể nào, người mẫu cũng biết Hạ Cường ở đâu sao? Tôi đang lướt bình luận giết thời gian, thì lại tắt một cuộc gọi đến. Người điều phối kia lại gọi cho tôi, khỏi nghĩ, cũng biết chắc là thấy bài đăng của tôi mà, chắc định hỏi tôi phát điên gì vậy. Tôi vừa tắt máy, ngoài cửa liền vang lên tiếng gõ cửa. Tôi hơi bất ngờ, không ngờ lại có người tìm tới nhanh vậy. Biết chỗ ở này của tôi không có mấy ai đâu, dù tôi có khá nhiều bạn bè theo dõi lẫn nhau, nhưng tôi cũng không tự tin đến mức nghĩ mình có sức hút lớn đến thế. Bài đăng kia chủ yếu là để tạm biệt quá khứ, nhân tiện ghê tởm Hạ Như Yên một chút, nhưng mà thật sự có người đến cũng không sao. Tìm được vợ mới siêu phẩm cũng tốt, chỉ là lúc tôi mở cửa, người trước mặt lại không phải gương mặt quen thuộc nào cả, nhưng gương mặt đó thực sự xinh đẹp động lòng người, mi mắt quyến rũ xen lẫn lạnh lùng, sống mũi cao thanh tú, vòng eo nhỏ nhắn, đôi chân dài thẳng tắp, hoàn hảo đến mức như ai thông minh. Dùng số liệu tinh vi phù hợp với tất cả yêu cầu phần cứng trong bài đăng tuyển vợ của tôi. Trong tay cô ấy cầm một chiếc đèn pin, trên người là đồng phục đen bó sát, chiếc thắt lưng siết chặt phần eo mảnh mai, trên đầu đội mũ lưỡi chai đồng bộ. Tôi nhìn kỹ lại đồng phục, là đồng phục an ninh của khu nhà chúng tôi, nhưng bộ đồ này người khác mặc trông xuề xòa bình dân, mặc trên người cậu ta lại thẳng tắp vai lưng, hoàn toàn không giống bảo vệ khu dân cư, ngược lại trông như đại tá liên bang lái phi thuyền, du hành giữa các vì sao. Nói chung khí chất hoàn toàn không hợp với nơi này. Tôi nhìn cậu ta, im lặng vài giây rồi hỏi, cậu là bảo vệ khu tôi? Cậu ta nhớn mày, không trả lời. Tôi lại hỏi, cậu thấy bài đăng tuyển gấp của tôi rồi đến ứng tuyển à? Lúc này người phụ nữ mới chậm rãi gật đầu, xem ra người đến trước được chọn đầu tiên đã xuất hiện rồi. Tôi đứng ở cửa, nhớn mày nói, ngoại hình thì đạt chuẩn, ngoan ngoãn, biết giữ mình, đạo đức phụ nữ điểm. Cậu định chứng minh thế nào? Đôi mắt như pha lê trong suốt khóa chặt lấy tôi, nhìn chằm chằm mấy giây, giống như robot bị đơ. Sau đó bất ngờ cúi người hôn tôi, nhẹ nhàng như chuồn chuồn lướt nước. Vừa mới trưởng thành, hàng mới nguyên, bao ngọt không lấy tiền. Tôi thấy người này đang giỡn mặt mình, trông cậu ta có vẻ trẻ hơn tôi, nhưng không giống người mới trưởng thành. Nụ hôn bất ngờ đó cũng không giống việc mà một đứa mới lớn sẽ làm. Nhưng không sao cả, đẹp trai là được,
đủ để hù người ta, chỉ cần giúp tôi giữ thể diện trước mặt Hạ Như Yên là được, coi như thuê một kẻ lừa đảo. Tôi ngẩng đầu hỏi, tên gì? Lý Thi Á. Tôi gật đầu. Mỗi tháng 10 vạn tiêu vặt, chuyện kết thúc lúc nào do tôi quyết định. Cậu phải tuân lệnh bất cứ lúc nào, phối hợp diễn với tôi. Lý Thi Á không ý kiến, ngoan ngoãn đồng ý. Khi tôi còn đang phân vân có nên mời cậu ta vào hay không, ngoài cửa vang lên tiếng ồn ào. Tôi nghiêng người nhìn ra, thấy hai người đứng dưới cột đèn ngoài cổng nhà tôi, một người nhếch môi cười nhẹ. Ảnh hậu Tiêu vừa nhận giải thưởng còn chưa kịp làm nóng tay, đã vội vã chạy tới đây rồi, cũng chẳng sợ va vấp, làm vỡ hay hư hại gì. Người kia trông có vẻ dịu dàng ấm áp, nhưng lại ẩn chứa toan tính và tâm cơ, thậm chí cả Thần Đảo cũng không dám chậm trễ, bỏ cả chương trình giám khảo, bay ngàn dặm đến Nhất Thành, ngay cả công việc cũng bỏ được thì có gì phải sợ làm vỡ cái cúp. Hơn nữa, tôi cũng muốn cầm cúp đến cho người bạn cũ xem một chút. Thì ra Tiêu Thiên Hậu đến là để gặp bạn cũ, trùng hợp thật. Tôi đến tìm chồng, phiền cô tránh ra. Thần Đảo đừng đùa nữa, là tôi đến trước mà, phải tránh thì cũng là cô tránh chứ. Hai người cứ giằng co ở cổng vườn cao đến thắt lưng, không ai chịu nhường ai. Tôi cũng không biết họ dùng bao nhiêu sức, chỉ thấy cánh cổng sân bị lắc rung ầm ầm, vang dội không ngớt, cảm giác như cánh cổng sắp bị họ bẻ gãy thành hai nửa, ngã gục xuống đất trong giây tiếp theo. Nhưng cổng còn chưa kịp đổ thì lại có thêm một người đến, người đó quấn khăn che mặt, tay đút túi áo, ung dung đi tới như không có gì, sau đó cứ thế chen vào giữa hai người đang giằng co gay gắt, như thể muốn đâm thẳng qua cửa, đi vào bên trong sân. Nhưng chưa kịp chạm vào cánh cổng thì đã bị Tiêu, Thần hai người mỗi người nắm lấy một tay kéo lại. Còn muốn làm chim sẻ rình sau à? Biên kịch Dư đó hả? Cô nhìn mềm yếu dịu dàng thế này mà mặt dày thật đấy, lòng dạ cũng đen tối quá đi. Biên kịch Dư bị chặn lại vẫn làm bộ vô tội. Hai vị sao lại nghĩ vậy? Tôi nghe nói ca ca A Cường định tái xuất, muốn viết một kịch bản dành riêng cho anh ấy, tôi chỉ đến để bàn kịch bản thôi mà. Trà thơm ngát, lời lẽ đường hoàng, toàn là hồ ly thành tinh, còn bày đặt kể liêu trai. Ca ca, chọn em siêu ngọt ngào luôn. Lúc này thế cục là thế chân vạc, lại có thêm một người nữa lao ra từ phía bên kia, vừa hét lớn về phía căn nhà của tôi, vừa chạy ảo đến đây. Rõ ràng người đó đã thấy ba vị đại lão chặn trước cổng, liền dứt khoát không đi cửa chính, nhấc chân dài lên, định leo rào mà vào. Thế nhưng vừa mới bước chân vào sân, nửa bàn chân đã bị ai đó túm lấy cổ áo kéo. Chọn em đi. Nhà em trên có mẹ già dưới có chó nhỏ, vì bảo hiểm xã hội mà sẵn sàng hiến thân. Tất nhiên điều quan trọng nhất là em đã ngưỡng mộ anh từ lâu. Không, cậu ấy chưa đủ thảm. Ca ca, em nguyện bán thận dâng nội tạng, xin anh hãy chọn em. Tình yêu em dành cho anh cuồn cuộn như sông. Em bán thân để nuôi vượng tài. Em bán thân để nuôi Tiểu Cường. Xí, cậu nói dối lộ liễu. Vô sỉ là tôi bước một chân vào sân trước, làm mái tóc mái của tôi vượt qua đường ranh trước. Cậu mới là người ngang ngược. Cậu độc ác không còn nhân tính. Trước cổng sân náo loạn hết cả lên, mấy mỹ nhân chân dài lần lượt kéo đến, cào cổ áo nhau, khóa cổ giật tóc. Ba vị đạo diễn, Thiên Hậu và biên kịch, tay khóa chặt, ai cũng không cho ai bước qua cửa sân nửa bước. Ca ca A Cường. Cường ca, anh nói gì đi chứ? Tôi ngẩn ngơ nhìn cảnh tượng trước mắt, cảm giác như rơi vào tu la chàng kỳ lạ, nhưng vẫn chưa hết đâu. Lại có một chiếc xe bảo mẫu từ từ dừng lại trước cổng nhà tôi, cửa xe mở ra. Một đôi chân dài đi giày ra bước. Người đó khẽ cong khóe môi đỏ mọng, tháo kính râm ra, dùng đôi mắt hoa đào quyến rũ nhìn tôi với ánh mắt sâu thẳm chan chứa tình cảm. Giới tính đừng ràng buộc quá cứng nhắc nha. Nếu có fan hâm mộ ở đây, chắc chắn sẽ nhận ra ngay, người đó chính là Ảnh Đế. Người luôn nằm im không động tĩnh, lấy cớ quá bận rộn, không muốn tổ chức concert bao năm nay. Phàm tử, tôi bước ra từ hành lang mờ tối của cửa chính, cười khổ không nói nên lời. Từng người một, người thì lưu lượng đỉnh cao, người thì thiên hậu, còn không thì là mỹ nhân cấp đỉnh. Tất cả bọn họ đều đến vì tôi. Nếu thật sự vì 10 vạn, thì với tài sản của họ chẳng đáng nhắc đến. Nếu là vì danh phận vợ mới, thì bên cạnh họ đầy trai đẹp, cũng chẳng cần thiết. Chỉ là họ cảm nhận được từ dòng chữ của tôi rằng tôi sống không ổn, nên họ đã đến để chống lưng cho tôi. Đó chính là Hạ Cường trước khi bệnh. Một Hạ Cường sống phóng khoáng ngạo nghễ, người từng giúp đỡ rất nhiều người, nên nhiều người cũng sẵn sàng vì tôi xông pha nước lửa. Dù tôi từng vì bệnh mà tự nhốt mình, cắt đứt liên lạc, nhiều năm không gặp. Tôi hơi rưng rưng, đứng giữa sân, sau lưng là Lý Thị Nhã. Tôi đứng ngược sáng, há miệng, cuối cùng chỉ nói được một câu: xin lỗi nhé. Người về nhất đã xuất hiện rồi, nhưng các người đều đã đến, chúng ta cũng đã lâu không tụ họp. Nhân dịp tôi sống lại lần nữa, hay là cùng vào uống trà, đánh mặt trược, phát chút lì xì, chơi vài ván ma sói. Đêm đó, hot search lại nổ tung. Thiên Hậu mới nổi chưa đóng bảo hiểm, cùng nhóm người mẫu nữ túm tóc lẫn nhau. Biên kịch nổi tiếng cùng đạo diễn Lưu Lượng vì tiền tiêu vặt, mặt mũi bầm tím. Thiên Hậu năm nào cuối cùng về tay bảo an, không thể không nói, cư dân mạng hiểu ăn dưa thật đấy. Tiêu đề thì cái nào cũng giật gân hút mắt. Đến khi nhiệt độ trên mạng dần hạ xuống, đã là một tuần sau, căn nhà tôi bị vây quanh một đám trai xinh gái đẹp đang đánh mạt trược. Đám này chơi chẳng biết tình người là gì, đã thay phiên nhau vét sạch túi tôi. Họ đều là bạn bè trước khi tôi kết hôn, bị bệnh và rút khỏi giới. Trên bàn bài, ai cũng không nương tay, không chút nhân tính nào cả. Tôi đã thua mấy lần 10 vạn rồi. Các người bị điên rồi hả?
Không ai trong số các người đi làm sao? Ngày nào cũng ở lì trong nhà tôi. Tôi đang gào lên thảm thiết thì cửa chính vang lên tiếng gõ. Tôi mặt dán đầy giấy nốt và dấu son môi, ra mở cửa. Vừa mở cửa liền thấy ngay Liễu Như Yên. Còn có tiểu trợ lý đứng sau anh ta, Kỳ Bá Đạt. Xì, xui xẻo thật, vận may đã không tốt sẵn rồi. Ván này chắc lại thua nữa. Tôi mặt mày lạnh tanh, giọng điệu mỉa mai. Lễ hội tiền nhiệm mà anh với trợ lý cùng đi hưởng tuần trăng mật về rồi à? Liễu Như Yên còn chưa lên tiếng thì Kỳ Bá Đạt đã cau mày, bước lên trước bênh vực anh ta. Học trưởng, tuy giữa tôi và sư tỷ không có gì cả, nhưng tôi biết sự tồn tại của tôi khiến anh tổn thương, nên anh luôn đề phòng tôi, muốn đuổi tôi đi. Vì mối quan hệ của hai người, tôi đều có thể chấp nhận, thậm chí còn có thể vì những tổn thương vô ý mà nói lời xin lỗi với anh. Nhưng tôi chỉ là trợ lý của sư tỷ, chuyến công tác này chúng tôi quang minh chính đại, trong sạch rõ ràng. Tôi theo ra nước ngoài là vì lần hợp tác này rất quan trọng. Nếu giao cho trợ lý mới thì tôi sợ họ không quen việc, nên mới cầu xin sư tỷ cho tôi theo cùng. Xong vụ này tôi sẽ nghỉ việc, mong học trưởng đừng suy diễn linh tinh, bịa ra cái gọi là tuần trăng mật, bôi nhọ một người lao động nhỏ bé như tôi. Nói xong còn cúi người chào tôi, thật sự trông có vẻ ngay thẳng đường hoàng, chân thành đầy đủ. Tự dưng tôi lại thành người vô lý gây sự, dựng chuyện vô căn cứ. Trà Long Tĩnh cũng không trà bằng hắn. Tôi vừa định bật lại thì mấy vị đại Phật trong nhà đã đi ra. Biên kịch Dư vừa mở miệng là đâm ngay chỗ hiểm. Thất lễ, thì ra làm bé ba mà cũng có thể bày tỏ một cách tao nhã thoát tục như thế. Xem ra lần sau viết kịch bản vẫn phải nhờ cậu chỉ giáo thêm. Đạo diễn Thẩm cũng mở miệng là nói ngay. Diễn xuất tự nhiên như trời sinh, làm trợ lý thì phí quá. Nếu đóng phim vào vai Trà Xanh Tiểu Tam, chắc chắn sẽ khiến người ta rợn tóc gáy, cũng đủ để chiếm được chỗ đứng trong giới giải trí. Ảnh Đế Diệp vừa soi gương vừa bình luận. Trợn trắng mắt, tôi chưa thấy trợ lý nào mà mở miệng ngậm miệng đều gọi là sư tỷ. Chơi cái trò sư tỷ giả vờ giả vịt này quá thành thạo rồi. Một ngày cho cậu 180 cái cổng vòm trinh tiết cũng không bằng tốc độ làm Tiểu Tam của cậu. Ảnh Đế Diệp nhấp một ngụm trà trong tay. Tổng kết, trà ngon thật, trà tuyệt vời. Chị tôi phía sau thấy không còn chỗ chen vào nữa thì trực tiếp mặc kệ tôi sống chết, ôm lấy vai cổ tôi từ sau lưng. Tôi nói Tây Môn Khánh và Phan Kim Liên cũng trong sáng giống tôi với ca đấy. Anh tin không? Dù sao ở đây toàn là người bên phe tôi. Tôi gạt cánh tay đang siết cổ mình ra, chọn cách im lặng không nói nữa, không phí nước bọt. Kỳ Bá Đạt bị mọi người vây công, mặt lúc xanh lúc đỏ, đúng là đặc sắc. Nhưng khi thấy tôi bên cạnh có nhiều người khác rồi, hắn ta lập tức lấy lại khí thế. Ban đầu tôi còn tin học trưởng sẽ không làm bậy, chỉ đơn giản là muốn chọc giận sư tỷ. Nhưng giờ nhìn lại, những tin hot mấy hôm trước chắc là thật cả rồi. Nhiều phụ nữ thế kia cơ mà, học trưởng giờ còn định phản đòn. Đủ rồi, còn chưa nói xong, Liễu Như Yên đã phất tay, ra hiệu cho hắn quay về công ty, tìm người thay. Ý là bảo về làm đơn nghỉ việc. Kỳ Bá Đạt cắn răng, cuối cùng khóe mắt ươn ướt, cố nở một nụ cười gượng gạo. Sư tỷ, tạm biệt nhé, bảo trọng. Quả không hổ là Tiểu Thái Dương, ngay cả lời từ biệt cũng phải mỉm cười nói ra. Còn tôi thì chịu. Tôi với Liễu Như Yên sắp ly hôn rồi, hắn lại tiến thêm một bước gần hơn với thượng vị, biết từ bỏ đúng lúc. Hơn nữa với hậu thuẫn như của Liễu Như Yên, bộ dáng dính như keo trong phòng nghỉ của Bá Đạt, tôi không tin là hắn thật sự buông bỏ, cũng chẳng tin là hắn chưa từng động lòng. Nói là thôi việc, chắc chắn là được sắp xếp đi chỗ khác thôi. Nhưng lúc này Liễu Như Yên đứng trước mặt tôi, lại giả vờ thản nhiên như không, ánh mắt lạnh như sắt, ánh mắt quét qua các cô gái xinh đẹp sau lưng tôi, cuối cùng dừng lại trên mặt tôi, hỏi: "A Cường, em không còn yêu anh nữa sao?" Giọng điệu vẫn là chất giọng dịu dàng mà tôi từng rất yêu, nghe mà có chút uất ức, 3 phần chỉ riêng không có cảm giác áy náy. Tôi chỉ đang chơi bài với bạn, còn hắn thì đã lăn giường với trợ lý nhỏ. Giờ lại giả vờ ngây thơ, diễn vai nạn nhân, cứ tưởng tôi không biết gì cả. Khi tôi cần hắn nhất, hắn lại đang hôn môi với trợ lý. Hắn có tư cách gì hỏi đến chữ yêu? Hắn cứ phải ép tôi phải xé toang vết thương, phơi bày cả tình yêu từng có giữa chúng tôi và cái thứ tồi tệ còn sót lại sau cùng, nói cho hắn biết tình yêu của chúng tôi đã thối rữa, đã bẩn thỉu đến không thể nhìn. Tôi nhìn Liễu Như Yên, vành mắt vẫn đỏ hoe. Tôi vì trái tim chân thành mà Khắc Cường từng dành cho hắn, cảm thấy tiếc nuối vô cùng. Nhưng trên mặt tôi vẫn giữ nụ cười kiêu hãnh. Vì tôi không cần hắn nữa rồi, không phải là không còn yêu, mà là người yêu hắn, Hạ Cường, đã chết rồi. Vào cái đêm hắn cùng trợ lý hôn nhau trong văn phòng, không thèm bắt máy cuộc gọi cầu cứu của tôi. Tôi đã lao xe xuống vách núi cùng chiếc ô tô, bị nhánh cây đâm xuyên người, rồi một mình mất máu đến chết, trong cô độc tuyệt vọng mà chết dưới cơn mưa lớn ở vùng hoang dã. Tôi vừa khóc vừa cười, Liễu Như Yên dường như nghĩ rằng tôi đang cố tỏ ra mạnh mẽ, hắn định đưa tay lên vuốt má tôi, muốn lau nước mắt giúp tôi. Nhưng khi nghe những lời tôi nói, bàn tay ấy chợt khựng lại. Cuối cùng hắn cũng thấy áy náy vì chuyện hôn nhau cùng trợ lý, hắn lập tức trở lại dáng vẻ thường ngày. "A Cường, đừng nói linh tinh nữa." Ngón tay hắn vẫn áp sát lấy tôi. Tôi nghiêng đầu né tránh động tác của Liễu Như Yên. Bàn tay hắn lửng lơ giữa không trung. "A Cường, em vẫn đang đứng khỏe mạnh trước mặt anh đây mà, hà tất gì phải giận dỗi nguyền rủa bản thân như vậy?" Nắm tay siết chặt. Hắn thở dài, "Em lúc nào cũng cứ treo cái chết bên miệng." Hắn cố tình né tránh chủ đề về Kỳ Bá Đạt, chỉ nhấn mạnh vào chuyện chết, thì tôi càng cố ý nhắc đi nhắc lại. Cuối cùng cũng không còn giả vờ dịu dàng,
bắt đầu oán trách tôi rồi. Thật đúng là mong tôi chết quách đi, để nhường chỗ cho tình yêu đích thực của anh và trợ lý một người suốt ngày treo miệng chết. Thường không thực sự muốn chết, mà là còn khao khát được yêu. Hạ Cường khi ấy bệnh nặng đang kêu cứu, khao khát được ai đó cứu rỗi, nhưng tình yêu của Liễu Như Yên đang dần biến mất, hắn chọn cách làm ngơ. Anh không có ý đó. Em lại đang suy diễn cái gì vậy? Liễu Như Yên nhíu mày mềm mại, giải thích đầy bất lực. Ánh mắt hắn lướt qua đám người đang vây quanh tôi như gà mẹ bảo vệ con. Em để họ rời đi trước đi, chúng ta ngồi xuống nói chuyện đàng hoàng. Mấy người bên cạnh tôi nhướng mày đầy giễu cợt, chuyện cần nói mà không thể để người khác nghe sao? Mặt Liễu Như Yên càng thêm khó coi, hắn lạnh lùng đáp lại, nói thẳng ra, đây là chuyện riêng giữa vợ chồng tôi và A Cường, là chuyện gia đình, tôi không muốn có người ngoài chen vào, ảnh hưởng lung tung đến cảm xúc của A Cường. Tôi nhìn chằm chằm hắn, sau đó gật đầu, được thôi, tôi muốn nghe thử xem miệng chó liệu có phun được ngà voi không, để hắn chết cho có lý do rõ ràng. Tôi gọi mọi người vào nhà, bảo họ xuống phòng game dưới tầng hầm chơi đi, mấy người đó cũng ngoan ngoãn rời đi. Chỉ là trước khi đi còn ngoái đầu dặn dò liên tục, nếu Liễu Như Yên dám bắt nạt em, thì hét lên một tiếng. Liễu Như Yên đứng ở cửa, nhìn tôi tiễn người xong, mới từ từ mở miệng giải thích, tôi với Kỷ Bá Đạt thật sự không như em nghĩ. Câu đó khiến tôi thấy nếu cho hắn vào nhà, cũng là làm bẩn sàn nhà tôi rồi. Tôi đứng ngay cửa, cười nhạt như không. Rồi bất ngờ nói, ngày kỷ niệm kết hôn hôm đó, anh không về kịp, là vì Kỷ Bá Đạt. Anh tự leo bộ 13 tầng lầu để tìm cậu ta phải không? Biểu cảm định cãi lại của hắn lập tức đông cứng trên mặt. Tôi từng bước ép sát hắn, lúc đó tôi đi ngay sau anh hoàn toàn không phát hiện ra. Tôi thấy anh hốt hoảng chạy lên lầu, đầy vẻ đau lòng dìu cậu ta đi viện. Anh còn nhớ lần cuối cùng anh vì một cậu con trai mà mất bình tĩnh là khi nào không? Nhắc đến chuyện cũ, viền mắt tôi lại nóng lên, ký ức quá đẹp, quá chắc chắn, khiến hiện thực càng thêm thảm hại. Đó là năm 2 đại học, trường học bị động đất, anh bất chấp tất cả lao vào ký túc xá Nam. Ngược dòng người muốn trèo lên tầng 10 tìm tôi, gặp nhau ở lối cầu thang tầng 5, anh nhào tới ôm chặt lấy tôi. Ngón tay anh đan chặt vào tay tôi, dắt tôi từng bước đi xuống bậc thang. Người đông hỗn loạn, chúng tôi chen chúc trong đám đông mà tôi dường như chỉ thấy mỗi anh. Cảm giác nóng hổi trong lòng bàn tay anh tôi vẫn còn nhớ rõ. Lúc đó tôi ngây thơ nghĩ rằng cả đời này không gì có thể chia cắt chúng ta. Vậy mà vào ngày kỷ niệm ấy, tôi đã thấy anh mất kiểm soát vì Kỷ Bá Đạt. Tôi từng chút lật tim anh ra, bắt anh đối diện với chính mình. Anh dám nói là chưa từng động lòng với cậu ta, chưa từng thiên vị hay cảm thấy rung động, chưa từng có dù chỉ một chút yêu thích. Tôi không có. Liễu Như Yên lớn tiếng ngắt lời tôi, vội vàng đến cuống cuồng, như thể chỉ cần hét lên là mọi chuyện sẽ tan biến. Trẻ con, nực cười, thật nực cười đến đáng thương. Không thấy quan tài không đổ lệ, còn muốn chối đến bao giờ đây? Tôi lập tức mở điện thoại, lật ra trang bạn bè của Kỷ Bá Đạt đưa đến trước mặt hắn. Vậy còn đêm đi công tác hôm đó thì sao? Anh và Kỷ Bá Đạt ở phòng nghỉ đã làm gì? Tôi nói từng chữ rõ ràng, biết rõ mà vẫn hỏi, không phải đã ngủ cùng nhau rồi sao? Liễu Như Yên cúi đầu nhìn màn hình điện thoại tôi. Trên đó là bài đăng bạn bè của Kỷ Bá Đạt một tuần trước, chỉ mình tôi được xem. Hắn viết, như ý nguyện, hắn nói hạt giống thầm thương thở nên thiếu, cuối cùng cũng nảy mầm đơm hoa, kết trái ngọt lành, để tôi chờ được ngày hái quả. Dù kiếp này chỉ một lần duy nhất, tôi chỉ vào bức ảnh kèm theo đầy ám muội, cuối cùng cũng không nhịn được mà bật cười giễu cợt. Mặt anh đỏ bừng nằm gối đầu trên ngực hắn. Liễu Như Yên, anh nói tôi nghe chứ xem. Không đó sao anh thốt ra được? Hạt giống yêu thầm thở nhỏ của hắn, dưới sự mặc nhận của Liễu Như Yên, rốt cuộc đã hút cạn dinh dưỡng từ mảnh đất hôn nhân mà chúng tôi cùng vun đắp bao năm. Nay trổ hoa kết trái, vậy mà anh bảo là trong sáng, bảo là hiểu lầm. Có lẽ chính đêm ân ái trong phòng nghỉ đó đã cho Kỷ Bá Đạt dũng khí và niềm tin, khiến hắn thử thăm dò tình ý của Liễu Như Yên. Từ đó được nước làm tới, muốn chen chân vào, thậm chí còn ảo tưởng trong suốt 7 ngày đi công tác nước ngoài cùng Liễu Như Yên, hắn đã đăng 7 bài chỉ mình tôi thấy. Mỗi bài đều là những khoảnh khắc ám muội với Liễu Như Yên. Ngày đầu tiên vì tiện công việc, cùng sư tỷ là xếp vào ở phòng đôi cao cấp. Tôi biết sau khi về nước mình sẽ bị sa thải, không còn gặp lại nữa, vì thế tôi tự lừa mình dối người một lần. Xem chuyến công tác này như tuần trăng mật kéo dài 7 ngày. Hình đăng kèm là một căn phòng 2 chiếc giường, nhìn thì rõ ràng rạch ròi, nhưng mờ ám và vô lý đến kỳ lạ, tỏ ra thoải mái dễ chịu. Ngày thứ 2, tư bản cũng chẳng phải vô cảm hoàn toàn. Sau khi bàn xong hợp đồng, sếp kiêm sư tỷ cũng mềm lòng đồng ý yêu cầu của tôi, ăn tối cùng tôi, một kẻ làm công nhỏ bé. Tôi nhìn gương mặt anh qua ánh nến và hoa hồng, lại nảy sinh vọng tưởng, chỉ là một đêm đó thật sự không đủ, giá như có thể ngày đêm ở bên nhau thì tốt biết bao. Hình đính kèm là nửa gương mặt của Liễu Như Yên, là đường viền hàm rõ nét đến mê người. Ngày thứ 3, tôi lại nhờ sếp, sư tỷ cho phép một buổi giải trí sau bữa tối chỉ riêng hai người, rõ ràng chỉ là cùng đi dạo bên bờ sông, thậm chí một trước một sau, không hề sóng bước. Nhưng tôi cứ đi sát theo sau, nhìn gió sông thổi, tóc anh bay rối, nhìn bóng tôi len lén sát gần bóng anh dưới đèn đường, cứ ngỡ như nắm được tay nhau. Hình ảnh là bóng của Kỷ Bá Đạt và Liễu Như Yên sát vai kề vai, sai lệch góc nhìn mà trông như đang nắm tay. Ngày thứ 7, tôi nói cuối chuyện rồi, tôi muốn xem một màn pháo hoa, có lẽ vì áy náy chuyện ở phòng nghỉ đêm đó,
nên anh đã đồng ý. Pháo hoa rực rỡ nở tung giữa trời đêm, tôi rơi lệ, hôn lên môi anh, nói cảm ơn Dư tỷ, cảm ơn chị đã bù đắp tiếc nuối thanh xuân tôi, mang đến cho tôi niềm vui thầm kín. Khoảnh khắc đó anh đã động tình, nên mới ở ghế phụ mà mạnh mẽ tiến tới, muốn đi bước cuối cùng, nhưng vẫn đạp phanh dừng lại. Tôi nghĩ đó là vì anh vẫn còn chút trách nhiệm và day dứt. 7 bài đăng của Kỷ Bá Đạt suốt 7 ngày đều là những lời tỏ tình lãng mạn dành cho Liễu Như Yên, mà chỉ mình tôi được thấy. Anh ta biết tôi sẽ đọc, đặt vào con người nhạy cảm trước kia, con người mắc bệnh của tôi, chỉ cần những chi tiết ấy thôi cũng đủ đau đến muốn chết, nhưng hiện tại, tôi chỉ thấy ghê tởm và phẫn nộ. Tôi kéo từng bài ra cho Liễu Như Yên xem. Một màn 7 ngày lãng mạn, cứ như hai người thật sự đang yêu đương ngây thơ. Sống tuần trăng mật ngọt ngào, anh cưng chiều hắn nhường nào, từng bước nhượng bộ. Gì cũng đồng ý, những điều từng làm cùng tôi khi yêu, anh đều làm lại với tên trợ lý đó. Sau đó anh còn dám nói hai người trong sáng, anh không thấy ghê tởm sao? Liễu Như Yên mặt trắng bệch. Anh nhìn tôi, khóe mắt dần đỏ ửng, miệng mở ra khép lại mấy lần, cuối cùng cũng chỉ nghẹn ngào lên tiếng, "A Cường, anh có thể giải thích, đêm đó anh chỉ là uống say rồi." Hắn ta đến nắm tay anh định tăng độ tin cậy cho lời mình à? Tôi đút tay vào túi, không muốn để Liễu Như Yên chạm vào. Tôi kịp thời chặn câu tôi tưởng hắn là em của anh, nghe phát là muốn nôn, nghe xui tận mạng. Tôi nhếch mép cười gằn, "Say à? Say rồi còn biết che mưa cho người ta, say rồi còn đi đốt pháo hoa, say tới mức còn hôn ngược lại người ta. Thật sự đáng sợ đấy, đáng sợ đến mức say mà vẫn làm đủ trò bất khả kháng. Chẳng qua là mượn rượu làm càn, mơ hồ đánh mất giới hạn, làm những chuyện lúc tỉnh không dám làm mà thôi. Chỉ một câu say mà muốn gột rửa hết mọi phản bội thể xác lẫn tâm hồn." Tôi nhìn vào đôi mắt Liễu Như Yên, nghĩ về người con gái đáng yêu năm nào, giờ cũng đã trở thành kẻ dối trá đầy miệng, đáng ghê tởm. Liễu Như Yên có phần bối rối, anh chưa từng thấy tôi cay độc, châm chọc mình đến vậy. Anh hoảng loạn ôm chầm lấy tôi, ôm thật chặt. Giọng anh khẽ run, mang chút van xin, "A Cường, em định kết án tử cho anh vì chuyện đó sao?" Hôm ấy hắn ta ra viện, anh đi tiếp khách về muộn, là anh đầu óc mụ mị, còn mấy chuyện ở nước ngoài chỉ là anh vì áy náy mà giấu em thôi. Em có thể cho anh thêm một cơ hội không? Tôi cười đến phát điên. Miệng anh toàn nói là do say, do áy náy. Vậy lúc tỉnh thì sao? Đêm đó tôi gọi cho anh bao nhiêu cuộc, trong 7 ngày anh đi công tác, không một lần hồi âm. Tôi và bạn bè bị treo hot search suốt 7 ngày, anh cũng chẳng hề quan tâm hay hỏi han. Anh lấy cớ ra nước ngoài để trốn tránh mọi thứ liên quan đến tôi, cùng trợ lý nhỏ chẳng phải người yêu mà hơn cả người yêu. Tận hưởng một tuần đi công tác không phải tuần trăng mật nhưng lại hơn cả tuần trăng mật. Tới khi về nhà nhìn thấy đơn ly hôn của tôi, anh mới giật mình nhận ra tôi đã quyết định rời đi, nực cười biết bao. Liễu Như Yên, bất kể anh có thừa nhận hay không, thì thực ra anh luôn trốn tránh bệnh tình của tôi, trốn tránh những cảm xúc tiêu cực mà tôi mang đến. Anh tham đến sự nhẹ nhàng vui vẻ mà Kỷ Bá Đạt mang đến tận cửa. Tình cảm của chúng ta đã sớm biến chất, giống như bác sĩ từng nói với tôi, con người luôn có sự khúc xạ. Tôi chỉ kéo anh xuống vực sâu, chỉ có kiểu mặt trời nhỏ như Kỷ Bá Đạt mới hợp với anh. Đã như vậy thì chi bằng buông tha cho nhau đi. Liễu Như Yên lộ rõ vẻ tuyệt vọng, cố dùng tình cảm để khiến tôi mềm lòng. Nhưng mà A Cường, tình cảm nhiều năm như vậy, em nỡ lòng vứt bỏ sao? Tôi đẩy anh ra, sau đó lùi lại 2 bước, bước vào hành lang, nước mắt trào đầy trong mắt tôi, từng giọt lan dài nơi khóe mắt. Nhưng lời tôi nói ra lại lạnh lùng tàn nhẫn, chính vì đã từng yêu nhau nhiều năm, tôi càng phải dứt khoát rời bỏ Liễu Như Yên. Tình cảm trước kia quá lâu dài, quá thuần khiết, tôi không thể chấp nhận chút vấy bẩn nào. Tôi không muốn từng phút từng giây sau này bên anh đều nghĩ đến Kỷ Bá Đạt. Thấy ghê tởm, cảm ơn anh vì đã bao dung với bệnh tình của tôi suốt bao năm qua. Tôi nhìn anh qua làn nước mắt lần cuối, rồi dứt khoát đóng sập cánh cửa, đẩy anh ra khỏi thế giới của tôi. Nhưng tôi không thể bao dung chuyện anh gian díu với Kỷ Bá Đạt. Tôi sẽ không tha thứ, cũng sẽ không quay đầu. Anh ký đơn ly hôn đó đi, rồi sớm gửi cho luật sư của tôi. Tôi lạnh lùng gạt nước mắt nơi khóe mắt. Liên hệ với người từng lo vụ tai nạn xe trước người đó, qua đường đưa tôi đi viện hôm đó. Tôi trả giá cao để mua lại video tôi mình đầy thương tích bò ra vệ đường, chặn xe cầu cứu. Còn có cả video độ nét cao mà anh ta quay để đề phòng tôi vu oan. Sau khi được cứu giúp, tôi bảo anh ấy chờ thời cơ thích hợp hãy đăng tất cả những thứ này lên mạng. Anh ta hỏi thế nào là thời cơ thích hợp. Tôi nói, đến lúc sẽ biết. Xử lý xong, tôi đi xuống phòng game dưới tầng. Diệp Phàm liếc tôi một cái, kỹ năng chửi của cậu còn kém lắm. Hôm nào tôi làm cho cậu tuyển tập chửi người. Tôi suýt chút nữa cúi đầu, cầu xin thầy Diệp ra sách. Nhưng tôi thì quen dùng tay hơn dùng miệng, không học chửi người cũng chẳng sao. Tôi vốn không cần cảm giác sung sướng sau khi trút giận, mà là muốn tích lũy điểm tội lỗi của Liễu Như Yên. Ăn tối xong, mấy ngôi sao hạng A cuối cùng cũng phải kết thúc kỳ nghỉ để đi làm. Họ còn lo tôi ở nhà một mình sẽ nghĩ linh tinh, nên đạo diễn Thẩm kéo tôi vào đoàn để đóng vai khách mời thân thiết. Địa điểm ngay gần nhà tôi, trong phim trường gần đó. Biên kịch Dư lúc đi còn đặc biệt nhấn mạnh sẽ nhanh chóng viết kịch bản riêng cho tôi. Thiên hậu Tiêu cũng bảo nhất định sẽ giành lịch để đóng vai nữ chính của tôi. Các chị người mẫu thì giở trò lăn xả đủ kiểu, muốn tôi chọn một người đầu tiên chụp ảnh bìa tạp chí cùng tôi. Còn Diệp Phàm thì bám lấy tôi, ép tôi hứa lần sau phải đến concert của để cổ vũ cho anh ta, coi như là thù lao cho tuyển tập chửi người. Tôi chỉ có thể gật đầu liên liệ, vâng.
chuyện gì cũng ghi nhớ, rõ ràng là xinh đẹp nghiêng nước nghiêng thành, nhưng Lý Thi Sở, người luôn xuất hiện kỳ lạ, lại không đòi hỏi gì cả. Chỉ luôn đi theo tôi và nói muốn làm trợ lý cho tôi để có thể chăm sóc tôi mọi lúc mọi nơi. Chỉ luôn theo tôi và nói muốn làm trợ lý cho tôi để chăm sóc tôi mọi lúc mọi nơi. Tôi đồng ý rồi, dù sao bỏ 100.000 thuê người cũng nên dùng triệt để. Ngày thứ hai vào đoàn, tôi đeo kính râm nằm trên ghế xếp, một tay cầm trà sữa, một tay lướt điện thoại. Bên tai là tiếng đạo diễn nổi giận hô cắt, cắt, cắt. Rồi tôi nhận được một tin nhắn, là từ ân nhân cứu mạng của tôi. Anh ấy gửi tôi một đường link, hỏi tôi bây giờ là thời điểm thích hợp chưa. Tôi bấm mở xem, thì ra đó là thông báo tai nạn giao thông từ cảnh sát. Chi tiết thời gian, địa điểm và quá trình vụ tai nạn của tôi, cũng như kết quả về việc tài xế xe tải gây tai nạn rồi bỏ trốn đã bị bắt giữ. Toàn bộ bản tin không nêu danh tính cụ thể, chỉ dùng tên viết tắt họ Hạ và họ Ôn thay thế. Tôi chỉ gõ một chữ Một tiếng sau, ân nhân của tôi liền đăng tải đoạn video lên mạng. Có lẽ vì được tham gia vào chuyện thị phi của người nổi tiếng, anh ấy vừa háo hức hóng chuyện, vừa có cảm giác thành tựu khi là người tung tin, có thể nói là rất có tâm, không chỉ đăng video mà còn viết cả bài cảm xúc đầy chân thành. Sau khi đọc thông báo của cảnh sát, tôi mới biết người tôi cứu lúc đêm hôm đó là Hạ Cường. Lúc ấy vừa mưa to xong, lại là nửa đêm khuya khoắt, địa điểm hoang vắng, tự nhiên có một người toàn thân đầy máu lao ra bên đường. Tôi thừa nhận tôi sợ muốn chết, suýt nữa dẫm luôn chân ga lao thẳng qua người ta. Nhưng cuối cùng tôi vẫn quyết định xuống xe cứu người. Tôi phát hiện vai của anh ấy bị cành cây đâm xuyên, quần áo rách tơi tả, mặt đầy bùn đất và máu me. Khiến tôi kinh ngạc hơn cả là vết kéo lê phía sau anh ấy, hóa ra là anh ta tự mình bò từ dốc dưới đường lên đến đường lớn để cầu cứu. Khoảnh khắc đó tôi thực sự nổi da gà. Tôi bàng hoàng trước khát vọng sống của anh ấy, ngưỡng mộ ý chí kiên cường, đến nỗi lúc đó tôi hoàn toàn không nhận ra anh ấy là Hạ Cường, diễn viên từng đoạt ảnh đế, chỉ cảm thấy rất quen mắt. Tôi không muốn phụ lòng khao khát sống của anh ấy. Tôi đưa anh ấy đến bệnh viện, không liên lạc được với người nhà. Tôi báo cảnh sát, còn ứng tiền viện phí. Vì có việc gấp, tôi để lại thông tin liên lạc rồi rời đi. 2 ngày sau Hạ Cường gọi điện xin lỗi và trả tiền, còn nói muốn mời tôi ăn cơm. Tôi thật ngốc, thật sự. Lúc đó tôi đâu biết anh ấy là Hạ Cường, lạnh lùng bảo anh ấy chuyển tiền. Nếu đời người có thể làm lại, tôi nhất định sẽ nói ăn 5 bát luôn. Thật ra lúc gọi điện cho anh ấy không hề, chỉ lạnh lùng đòi tôi hoàn tiền, còn hỏi thăm vài câu về vết thương của tôi. Đôi khi, người xa lạ lại quan tâm bạn hơn người thân. Bài viết vì nêu tên thật của tôi nhanh chóng thu hút sự chú ý của người theo dõi tôi, rồi lan truyền nhanh chóng vì nội dung video thu hút cả những người qua đường hóng chuyện. Chủ bài đang dùng giọng điệu hài hước trêu chọc, nhưng những người theo dõi yêu thương tôi lại thấy được máu và nước mắt của tôi, nên cái người Hạ nào đó gặp tai nạn chính là anh Cường nhà chúng ta. Anh Cường ở nơi chúng ta không nhìn thấy, đã phải chịu đựng biết bao đau khổ. Vậy mà từ đầu đến cuối không có người nhà nào xuất hiện. Ngoài chủ bài đang tốt bụng này, bác sĩ và chú đội mũ, tất cả mọi chuyện đều do một mình anh Cường gánh vác. Một mình giữa đêm khuya ở vùng hoang vu, từ dưới vực bò lên lề đường cầu cứu, một mình nhập viện, xuất viện, trả tiền, ngay cả việc trả ơn cũng phải chờ anh ấy tỉnh dậy mới có người làm. Chả trách gì anh lại muốn tìm vợ mới. Loại vợ chẳng màng sống chết của chồng thì giữ làm gì. Còn với tư cách người qua đường, lần đầu tiên tôi cảm nhận được anh ấy giống như một con chim đang bay giữa mưa gió bão bùng. Lông vũ nhuốm đầy máu, tàn tạ nhưng kiên cường. Mọi sự mâu thuẫn và hỗn loạn đều hội tụ trên người anh ấy, khiến tôi rung động tận linh hồn. Nhưng thực sự là quá thảm. Tôi nhìn anh ấy toàn thân bê bết máu, vẫn cố gắng giành giật sự sống. Không hiểu sao nước mắt cứ rơi, cảm động trước sự kiên cường giành giật sự sống, xót xa cho cảnh cô đơn cầu sinh. Mà lúc đó, cái tên trà xanh như Lưu Như Yên đang ở đâu? Theo tin bắt quái mấy ngày trước, thời điểm Hạ Cường nhập viện, cô ta đang cùng trợ lý bay ra nước ngoài. Thật ra tôi luôn nghi ngờ cô ta và trợ lý có vấn đề, nhưng không có bằng chứng. Không có bằng chứng thì đừng nói, kẻo làm liên lụy người vô tội. Cuối cùng người bị chửi vẫn là A Cường thôi chứ gì. Sao ai cũng nói như thể tất cả bi kịch của Hạ Cường đều do Lưu Như Yên gây ra vậy? Tin của cậu cũ rồi. Nghe đoạn ghi âm cấp cứu 120 bị lộ ra đi. Hạ Cường chính là người gọi 120, bị nhân viên thời vụ tắc trách phớt lờ. Cuối cùng đành phải tự mình bò ra đường cầu cứu. Thật quá đáng mà. Nhân viên kia bị đuổi việc rồi còn xin lỗi công khai, nhưng vẫn không giải tỏa được nỗi chuyện này đáng bị truy tố cố ý giết người rồi đó. Thật tức chết mà. Không được, tôi phải lên mạng. A Cường của tôi chắc đau đớn lắm. Người theo dõi tôi ùn ùn kéo vào tài khoản, an ủi tôi, ôm lấy tôi trong phần bình luận. Tôi thấy ấm lòng đôi chút. Uống hết ngụm trà sữa cuối, ném vỏ cốc chính xác vào thùng rác. Lưu Như Yên, cuộc gọi lúc đó khiến anh nổi tiếng, lại chính là lúc tôi đang cầu cứu. Cô sẽ đến tìm tôi tạ lỗi vào lúc nào? Chiều hôm đó, Lưu Như Yên tới phim trường cầm theo một bó hoa hồng vàng. Tôi nhớ hoa hồng vàng tượng trưng cho lời xin lỗi, nhưng tôi không gặp cô ta. Chỉ nhìn lén từ xa, tóc tai rối bù, quầng thâm nặng trĩu, mắt đầy tơ máu, dáng vẻ thê thảm như vậy. Tôi từng thấy một lần, là khi công ty mới thành lập của cô ta trước khi tôi rót tiền đầu tư. Tôi không gặp cô ta. Cô ta cũng không nản lòng, đứng ở đó suốt cả ngày. Tôi hỏi đạo diễn Thẩm, anh không thấy anh ta đứng ngoài phim trường vướng mắt à, sao không đuổi đi? Thẩm Hữu Sở cười khẩy, đã muốn cắm rễ thì cứ để anh ta đứng đi, tốt nhất là có cơn mưa lớn cho thêm phần si tình.
Anh ta đúng là biết cách làm tôi buồn nôn, hai chữ si tình, suýt nữa khiến tôi phun hết trà sữa ra ngoài. Ngày hôm sau, Lưu Như Yên lại đến, mang theo một bó hoa lan tử đằng có ý xin lỗi. Đến ngày thứ 5, trời thực sự bắt đầu đổ mưa. Lưu Như Yên đứng yên trong mưa, diễn cảnh bi thương. Tôi đứng dưới mái hiên nhìn từ xa. Lý Thị Nhã đưa cho tôi một chiếc ô đen. Tôi lắc đầu, không phải tôi mềm lòng, chỉ là thấy anh ta quả thật có chút nhan sắc. Khó trách tôi từng say đắm đến vậy. Dù có tiểu tụy, dù có ướt mưa, cũng không giấu nổi khí chất. Tiếc là nhan sắc không thể ăn được, chỉ làm hại người. Lúc tôi sắp chết, anh ta có mềm lòng anh đâu. Ta đứng mưa chút xíu, sao xứng đáng khiến tôi chỉ khi lòng. Anh ta như tôi từng chết một lần, tôi mới tin anh ta thực sự hối hận. Mềm lòng với anh ta, chi bằng nhân lúc anh ta còn áy náy, làm chuyện tôi nên làm. Tôi mở ô đen, đi đến chỗ Lưu Như Yên. Anh ta mím môi nứt nẻ, nhỏ giọng nói, xin lỗi A Cường. Tôi không biết đêm đó anh bị tai nạn, nếu thật sự thấy có lỗi, thì sớm ký đơn ly hôn đưa tôi. Tôi phủi những cánh hoa ướt trong lòng anh ta, ngẩng đầu nhìn thẳng, đừng tặng hoa nữa. Quá mỉa mai, nỗi đau đêm đó. Không phải một bó hoa là xóa được, nói thẳng ra, anh cũng chẳng phải nghe điện thoại của tôi. Nhưng thật ra đêm đó tôi đã chết một lần, linh hồn tôi lại ngớ ngẩn mong được nhìn anh lần cuối. Nhưng khi tôi đến công ty tìm anh, tôi thấy gì? Tôi bật cười khẩy. Đầu giường là chiếc ô nhỏ đã tháo vỏ, dưới đất là những cuộc gọi cầu cứu của tôi, còn anh thì đang âu yếm hôn hít với trợ lý, làm như không nghe thấy. Anh tưởng tôi đọc được từ vòng bạn bè của Kỳ Bác Đạt mới biết được sự thật à? Là tôi tận mắt chứng kiến ấy. Lưu Như Yên, anh cố tình bỏ qua cuộc gọi của tôi chỉ để được ở cạnh Kỳ Bác Đạt. Khi tôi tỉnh lại, một mình tôi nằm giữa núi hoang, giữa cơn mưa lớn, chờ chết. Anh biết tôi tuyệt vọng đến mức nào không? Muốn xin lỗi à? Thì ít nhất cũng phải cảm nhận được tuyệt vọng và đau khổ của tôi lúc đó đã. Như thế mới đủ tư cách. Chiều hôm đó trên đường về, Lưu Như Yên tự đâm xe vào cây bên đường, gãy xương chân trái. Có thể anh ta dùng cách đó để cảm nhận nỗi đau tôi từng trải, chụp lại cảnh thảm hại sau tai nạn gửi cho tôi, hỏi tôi, A Cường, nỗi đau của em có giảm bớt chưa? Thời gian không quay ngược, nỗi đau đã trải qua không thể giảm nhẹ. Chỉ tội thêm một cái cây xui xẻo bị đâm vào. Tự hại bản thân, thể hiện sự áy náy hay gửi đến 10.086. Tôi không trả lời. Chỉ vài ngày sau, tôi và Lý Thị Nhã cùng đến bệnh viện nơi Lưu Như Yên nằm. Hôm đó là ngày anh ta xuất viện, nhưng tôi không đến thăm anh ta mà là đi cùng Lý Thị Nhã đến khoa sản. Khoa sản ở tầng 2, khoa xương ở tầng 3. Khi tôi cầm giấy khám bước vào thang máy, thì đúng lúc gặp Lưu Như Yên. Anh ta ngồi xe lăn, nhìn thấy tôi liền sững sờ, rõ ràng không ngờ sẽ gặp tôi ở bệnh viện. Còn tôi thì đã lường trước, chỉ liếc anh ta một cái nhạt nhẽo. Tài xế nhà anh ta đẩy xe lăn phía sau, trên tay cầm túi thuốc. Qua lớp túi, tôi nhìn thấy bên trong là thuốc giảm đau dạng kết hợp nhiều thành phần. Nghe nói uống nhiều dễ khiến đầu óc mơ hồ. Mẹ của Lưu Như Yên xách theo bình giữ nhiệt, cúi đầu cằn nhằn anh ta, con nhìn xem mình ra nông nỗi tự biến mình thành bộ dạng thảm hại thế này. Về nhà cũ với mẹ bảo gì nấu cho con canh hầm xương bằng chân dê, phát hiện Lưu Như Yên chẳng chú ý đến bà. Bà liền nhìn theo ánh mắt anh ta về phía tôi, vẻ mặt giống hệt nhau. Đến khi kịp phản ứng, anh ta nhíu mày hỏi, sao em lại ở khoa sản? Nói xong còn cố tình liếc về phía Lý Thi Nhã đang đứng sau tôi coi như không nghe thấy, chỉnh lại kính râm rồi bước vào thang máy. Mẹ của Lưu Như Yên cũng chẳng muốn mặt dày, trợn trắng mắt không nói thêm câu nào, cho đến khi ra khỏi bệnh viện, Lưu Như Yên mới gọi tôi lại, A Cường, chúng ta nói chuyện đi. Đúng ý tôi rồi, chúng tôi đến công viên gần bệnh viện để nói chuyện riêng. Lưu Như Yên siết chặt ngón tay, khan giọng hỏi tôi, chúng ta thật sự không thể quay lại sao? Tôi đứng cao hơn phía trước xe lăn của anh ta, thả lỏng tay đang cầm tờ giấy kiểm tra, giấy tờ bay xuống từ trên đầu anh ta, chạm vào mặt rồi rơi vào lòng anh ta. Tôi nhìn về phía hồ không xa, giọng nói thấp, không thể quay lại được nữa. Lưu Như Yên, Lý Thi Nhã lái xe chậm rãi dừng lại trước mặt tôi. Tôi lên xe, cô ấy hỏi tôi muốn đi đâu, tôi tháo kính râm, trong mắt chẳng hề có giọt lệ, tất nhiên là đi quay phim, sau đó tìm cơ hội để Kỳ Bác Đạt chủ động đến tìm tôi dễ bề bắt thóp. Vài ngày sau, trời u ám, dự báo tối có mưa. Tôi hỏi Lý Thi Nhã tình hình bên phía Lưu Như Yên thế nào. Lý Thi Nhã ngước mắt, dường như đã nắm rõ tình hình, bị mẹ anh ta nhốt ở nhà cũ để dưỡng thương, tài xế ở nhà cũ gần đây xin nghỉ về quê. Tài xế của Lưu Như Yên chỉ đến đó mỗi sáng, đưa tài liệu công ty cho anh ta cũng không tiện ra ngoài, chỉ có thể ở nhà nghỉ ngơi. Tôi gật đầu. Nghe nói đoạn đường về nhà cũ, gần đây có rất nhiều xe tải chạy đêm. Đường cao tốc Hoa Việt gần đó vừa mới thông xe, nhiều xe tải chọn đi lối tắt này để lên cao tốc. Từ 21 đến 22 giờ là đông nhất. Tôi nhìn lên trời, vươn vai một cái, cảm giác hôm nay là một ngày đẹp thì phải làm chuyện gì đó thú vị. Tôi tìm đội truyền thông đăng tin Lưu Như Yên ngoại tình với Kỳ Bác Đạt. Hai người đã đột phá giới hạn cuối cùng trong phòng nghỉ. Trước kia dù mập mờ, nhưng ở nơi công cộng vẫn giữ khoảng cách giữa sếp và trợ lý. Những bài đăng tình cảm của Kỳ Bác Đạt trên WeChat đều là lúc ở nước ngoài, nên dù các fan của tôi từng cố đào bới chuyện của Lưu Như Yên cũng không tìm được gì. Thế là tôi cho người tung tin rằng vào đêm tôi bị tai nạn,
Lưu Như Yên đang ở cùng Kỷ Bác Đạt. Tôi từng gọi cho Lưu Như Yên cầu cứu bằng chút pin cuối cùng, nhưng cô ta phớt lờ tôi. Cùng trợ lý làm chuyện tình nhân, đâu thèm quan tâm tôi sống chết. Tôi còn bịa một phần, nói rằng lúc tôi nằm viện, có người ở nước ngoài thấy Lưu Như Yên và Kỷ Bác Đạt ăn tối ở nhà hàng đôi tình nhân, cùng ngắm pháo hoa bên sông. Tất cả tin tức đều không có ảnh, không video làm bằng chứng, chỉ có chữ viết, không có búa tạ. Chỉ khi không có bằng chứng mới khiến người ta giãy giụa tuyệt vọng, tưởng còn cơ hội phản công, rồi tự đẩy mình vào đường cùng. Video tai nạn của tôi vốn đã hot, giờ thêm vụ này, ngay lập tức kích động đám đông. Có người thay tôi chửi gã cặn bã và tiểu tam, đòi lại công bằng cho tôi, chút giận thay tôi. Thỉnh thoảng cũng có vài người chửi tôi, nói tôi ly hôn rồi bôi nhọ vì muốn chia tài sản. Tôi chẳng quan tâm, tôi chỉ mở vòng bạn bè của Kỷ Bác Đạt lên xem, hắn hoảng hốt xóa hết mấy bài chỉ mình tôi xem. Tôi bật cười thành tiếng. Bây giờ mới xóa, có phải hơi muộn rồi không? Chiều hôm đó đã có người phẫn nộ, kéo đến tận công ty hắn chửi mắng hắn không biết xấu hổ. Làm tiểu tam, đồng nghiệp ở công ty cũng hóng chuyện, đã chẳng còn thiện cảm với hắn nữa. Công việc mới của Kỷ Bác Đạt vốn là Lưu Như Yên nhờ người sắp xếp. Dù tin tức không có bằng chứng rõ ràng, nhưng lãnh đạo lo ảnh hưởng xấu, nể mặt Lưu Như Yên nên không đuổi việc ngay, nhưng vẫn yêu cầu hắn xử lý cho gọn. Vì vậy Kỷ Bác Đạt tối đó đã liên lạc với tôi, nói muốn gặp tôi một lần. Tôi vui vẻ đồng ý, bảo hắn đến phim trường gặp tôi. Hắn phải mất 2 tiếng để đến phim trường. Vừa đến nơi đã quỳ xuống, nức nở cầu xin tôi tha cho hắn. Học trưởng, tôi biết anh luôn cho rằng tôi quyến rũ Lưu Như Yên, nhưng tôi thực sự chỉ là một trợ lý nhỏ bé đi làm thuê. Xin anh đừng xúi giục fan của mình nữa. Đừng bắt nạt một người bình thường tay không tấc sắt như tôi, được không? Họ hắt nước bẩn vào tôi, bôi nhọ tôi tại công ty, chửi rủa tôi thực sự không sống nổi nữa rồi. Anh thật sự muốn ép tôi đến chết mới thôi sao? Tôi biết hắn đã sắp đặt trước cả màn này, diễn kịch thương tâm để lợi dụng thân phận kẻ yếu phản công tôi. Nhưng tôi không để tâm, thậm chí còn phối hợp với hắn, đóng vai tên ác nhân bắt nạt hắn. Tôi túm lấy tóc hắn, ép hắn ngẩng đầu lên, vung tay tát 2 cái. Nếu cậu không thấy có lỗi thì đã chẳng quỳ ở đây, nếu không thấy có lỗi thì đi báo cảnh sát còn hơn. 2 cái tát này là tôi thay Hạ Cường mà đánh. Tôi chưa định dừng lại, giơ tay định đánh tiếp. Kỷ Bác Đạt không ngờ tôi vừa tới đã cho 2 cái tát, thấy vậy thì không còn tâm trạng diễn kịch, theo phản xạ liền dùng tay chân vùng vẫy muốn đánh lại tôi. Phim trường thì đầy đạo cụ, va chạm trong phim trường là điều khó tránh. Trong lúc xô đẩy, tôi bị hắn dùng sức đẩy mạnh vào bàn bên cạnh, hông và bụng đập vào mép bàn khiến tôi không đứng vững nữa, cả người ngã xuống đất. Cơn đau dữ dội từ bụng truyền tới, tôi nằm ngửa trên đất, không nhúc nhích được. A Cường, từ xa, đạo diễn Thẩm Hữu Sở vẫn luôn âm thầm theo dõi, hét to rồi chạy đến chỗ tôi. Lý Thị Nhã cũng chạy về phía tôi. Tôi nhìn lên bầu trời, Kỷ Bác Đạt, cậu xem tôi phối hợp với cậu cỡ nào, vì tôi cũng muốn lợi dụng cậu đấy. Tôi lại được đưa vào bệnh viện. Tiếng sấm vang vọng bên ngoài cửa sổ, chẳng bao lâu sau thì mưa lớn ào ào trút xuống. Tôi nằm trên giường cấp cứu, toàn thân đau đớn, mơ hồ như quay về đêm xảy ra tai nạn xe hơi. Đau quá, đau đến tận xương tủy, đau đến tê dại, đau đến mất cảm giác, thân nhiệt liên tục giảm. Sự sống dần rời khỏi cơ thể. Nhưng tôi không cam lòng, tôi thật sự không cam lòng. Người phụ bạc tình yêu này, lẽ ra phải là Lưu Như Yên chịu chết thảm, sao lại là Hạ Cường? Với thân thể tàn tạ và tinh thần tan nát, lê thân đầy bùn đất và máu bò ra đường lớn, tôi đã tự cứu lấy mình. Lúc chú đội mũ nói với tôi không nhớ gì cả. Nhưng khoảnh khắc này, tôi nhớ lại hết rồi, mơ màng mở mắt thật to. Cuối cùng tôi cũng thấy rõ biển điện tử ở bệnh viện, hiển thị thời gian đỏ chói 9 giờ 30 tối. Tôi nắm lấy tay Lý Thị Nhã, miệng không ngừng gọi tên Lưu Như Yên, tôi muốn gặp cô ta. Lý Thị Nhã đành gọi điện cho Lưu Như Yên, gần như bắt máy ngay tức khắc. Lý Thị Nhã không gọi cô ta đến, mà chỉ hỏi mưa rồi, chân gãy có đau hơn, giọng điệu rất bình thản. Vẫn là phong cách nói chuyện thường ngày của Lý Thị Nhã, nhưng trong tình huống này, lại giống như đang mỉa mai đầy châm chọc. Tôi có thể tưởng tượng ra vẻ mặt của Lưu Như Yên, tức giận mà vẫn cố kìm nén. Có chuyện gì à? Lý Thị Nhã vẫn giữ vẻ điềm đạm. A Cường đang ở bệnh viện, tiểu tình nhân của chị đến phim trường đẩy ngã anh ấy đau đến mức mất cả ý thức, nhưng vẫn không ngừng gọi tên chị. Cô Lưu này, trong thâm tâm anh ấy vẫn rất phụ thuộc vào chị, muốn gặp chị. Lý Thị Nhã bật cười nhẹ, tiếp tục nói những lời nửa thật nửa đùa, nghe cứ như dụ dỗ. Trời mưa, đường về nhà cũ, khung cảnh quen thuộc biết bao. Nếu chị đến, có lẽ A Cường sẽ mềm lòng, nhưng nếu chị không đến, đợi đến khi anh ấy tỉnh lại sau ca mổ, mọi chuyện giữa hai người cũng chấm dứt rồi. Cô Lưu, chị có đến không? Đầu dây bên kia im lặng một lúc rồi nói gì đó. Sau đó tôi nghe Lý Thị Nhã nói, được, chúng tôi đợi chị. Cúp điện thoại. Lý Thị Nhã nhìn tôi, trán tôi ướt đẫm mồ hôi, yếu ớt gật đầu. Lý Thị Nhã xót xa, như thế có đáng không? Tôi quay mặt đi, ngoan ngoãn được đẩy vào phòng mổ. Tôi vốn không định đợi Lưu Như Yên đến, chỉ đang bày kế dụ cô ta. Ngày hôm sau tôi ngồi trên giường bệnh xem tin tức, uống cháo táo đỏ mà Lý Thị Nhã mang đến. Lưu Như Yên dĩ nhiên không đến, nhưng tôi lại thấy cô ta trong bản tin. Cô ta bị tai nạn xe, cả người vào xe lao xuống vực, hôn mê tại chỗ. Cũng may là may mắn được người ta phát hiện và đưa vào viện. Chỉ tiếc là thương tích quá nặng, cấp cứu không kịp. Theo kiểm tra, người tử vong vi phạm quy tắc giao thông,
chân trái bị gãy. Trước khi chết còn dùng quá liều Tramadol là thuốc giảm đau y tế. Có chứa hoạt chất Tramadol thuộc loại thuốc thần kinh nhóm Y do nhà nước quản lý. Nếu dùng không kiểm soát, rất dễ gây rối loạn thần trí. Mất trí không tỉnh táo, gãy chân trái. Còn lái xe trong đêm mưa lớn. Uống thuốc khiến tinh thần mơ hồ, lúc rẽ cua không tránh kịp xe tải đang lao tới. Lật xe là điều hiển nhiên. Tôi vừa nghe chương trình kiến thức trên TV, vừa thong thả uống hết bát cháo, thì cửa phòng bệnh vang lên tiếng gõ của chú Mũ. Họ đến hỏi tôi về cuộc gọi tôi đã gọi cho Lưu Như Yên trước vụ việc tối qua. Cô ấy là vợ tôi. Trong tiềm thức tôi vẫn cầu cứu cô ấy. Sắc mặt tôi tái nhợt, nhìn ra ngoài cửa sổ, một cảnh u ám chết chóc. Tôi chỉ không ngờ đêm qua mưa lớn như vậy. Cô ấy gãy chân mà vẫn tự lái xe tới. Rõ ràng cô ấy có tài xế riêng. Tôi úp mặt vào lòng bàn tay. Rõ ràng là chúng tôi sắp ly hôn rồi. Cuối cùng khi chú Mũ rời đi, tôi mất đi. Thứ không còn tồn tại. Tách mình khỏi cảm xúc thỏ chết cáo thương. Tôi đứng bên cửa sổ, qua lớp kính lạnh lùng. Tôi nhìn họ bước ra khỏi khu nội trú, lên xe rời đi. Khóe môi tôi bất giác nhếch lên.